Tu La nhận được, xin trả lời Tu La. Tu La, Tu La. Diêm Vương. Nhận được, xin trả lời. Tu La đã nhận. Cánh máy bay trúng đạn. Tôi không về được nữa rồi. Diêm Vương nói với Long Vương. Kiếp sau, tôi vẫn muốn làm huynh đệ với anh ấy. Diêm Vương, anh muốn làm trái quân lệnh sao? Bọn ngoại quốc sát hại huynh đệ của tôi không thể báo thù sao? Anh có thể báo thù, nhưng phải đợi Long Vương trở về đã, rồi hãy quyết định. Đừng gây thêm phiền phức cho Long Vương. Tiêu Thần. Kính nghênh Long Vương. Kính nghênh Long Vương. Sao chỉ có hai người các người? Tu La đâu rồi? Nói. Chuyện gì vậy? Bẩm Long Vương. Mỹ trái phép xâm phạm không phận nước ta. Tu La một mình xoay sở. Kết quả là không quân Mỹ cũng chịu tổn thất. Tất cả phi hành đoàn tạm thời bị chúng tôi giam giữ. Đi. Đưa tôi qua đó. Ngay lập tức. Vâng. Mở ra. Chính là các người xâm phạm không phận tôi, hại tướng sĩ của tôi. Khôn hồn thì thả chúng tôi ra. Bằng không, lần tới đến sẽ không chỉ là chiến cơ nữa đâu. Ông đang ngược đãi tù binh đấy. Tôi sẽ tố cáo ông trước tòa án quân sự quốc tế. Chó càng yếu càng sổ to. Nếu các người nói tôi ngược đãi các người, được thôi, tôi cho các người cơ hội phản kháng. Đưa bọn họ đi. Dựng đài sinh tử. Đài sinh tử trước mặt các người tôi đã ký rồi. Có bản lĩnh thì ký tên lên đài đi. Xem ra quân nhân Mỹ các người toàn là một lũ nhát gan. Tôi thật sự đã đánh giá cao các người rồi. Quân nhân Mỹ cũng chỉ có thế mà thôi. Phải đấy, một lũ yếu đuối. Này anh em lên đi, đánh hắn ta. Chúng tôi lên đây. Nào, chúng ta cùng lên. Chỉ thế này thôi sao? Khốn nạn, người vô sỉ, dám đánh lén. Mày ký tên rồi, lên đây. Đem thi thể của bọn chúng ném đến cửa đại sứ quán Mỹ. Cho tôi. Long Vương. Long Vương. Long Vương. Long Vương. Bên Thiên Vương Điện. Long Vương. Là Thiên Vương Điện.
Tiêu Thần coi thường quân kỷ, lạm dụng tư quyền. Này căn cứ theo điện quy của Thiên Vương Điện, xóa bỏ danh hiệu Long Vương của Tiêu Thần, trục xuất khỏi Thiên Vương Điện. Cung Hữu Phúc, kính nghênh Long Vương, tham kiến Long Vương. Tôi chỉ là về nhà thôi mà, đâu phải đã hy sinh. Làm gì mà nghiêm trọng thế? Đứng dậy đi. Anh em, đứng dậy hết đi. Tạ ơn Long Vương, tạ Long Vương, đa tạ Long Vương. Đừng gọi tôi như thế nữa. Tôi đã không còn là Long Vương của các người nữa rồi. Một ngày là Long Vương, cả đời là Long Vương. 6 năm trước, tôi bị Tiêu gia đuổi ra ngoài, vô tình cùng một người phụ nữ nảy sinh tình cảm. Nay đã thành công, lui về ẩn cư, trở về Khánh Thị. Cũng đã đến lúc đặt một kết thúc cho chuyện cũ. Không đáng nhớ đó rồi. Thuộc hạ biết không giữ chân được Long Vương, nên đã sớm mua lại Trung tâm Thương mại Quốc tế Vạn Thành, giao cho Đường Long, người giàu nhất Khánh Thị quản lý. Ngài bây giờ trở về, người đó sẽ lo liệu mọi việc cho ngài. Cảm ơn. Kính lễ. Kính tiễn Long Vương. Kính tiễn Long Vương. Hắc Long, dì Trương, ăn cơm thôi. Hắc Long ngoan ngoãn nào. Tố Tiểu Thảo. Bà ơi, Tiểu Thảo đói lắm, có thể cho Tiểu Thảo một cái màn thầu không? Ăn, chỉ biết ăn thôi. Dừng tay. Trẻ con mà bà cũng bắt nạt. Bà là súc sinh hả? Mày là cái thá gì? Dám xen vào chuyện của tao. Chỉ là một phế vật của Tố gia thôi. Tao muốn chơi thế nào thì chơi thế đó. Của Tố gia sao? Bé con nhà ai thế? Cái này còn phải hỏi. Đương nhiên là của con đàn bà Tố Uyển Thu đó. Thật không biết Tố Uyển Thu nghĩ cái gì nữa. Bao nhiêu thiếu gia nhà giàu cô ta không chọn, cứ nhất định chọn một tên ăn mày hôi hám, lại còn sinh ra một tiểu phế vật đáng ghét. Mặt mũi Tố gia đều bị cô ta làm mất hết rồi. Bé con, mẹ con đâu rồi? Mẹ đi làm rồi. Đi làm? Đi làm cái quái gì? Tố Uyển Thu suốt ngày ở Kim Bích Các lêu lổng cùng mấy tên đàn ông lạ, làm gì có tâm trí quan tâm đến con gái mình. Kim Bích Các, hộp đêm sao? Mày cũng biết chỗ đó hả? Vậy xem ra Tố Uyển Thu làm công việc gì? Cũng không cần tao nói nhiều nữa rồi. Bà còn dám bịa chuyện xúc phạm vợ tôi, tin tôi lấy mạng bà luôn không? Mày là cái thằng nhóc nghèo năm đó. Đúng vậy. Tiêu Thần tôi đã trở về rồi. Tiểu Thảo, ba đây con. Ba ơi, sao ba bây giờ mới về? Mẹ đã. Không sao. Không sao. Ba đưa con đi tìm mẹ nhé. Cô Tố Uyển Thu, rất vui hôm nay cô có thể đến bầu bạn với tôi. Hoàng Tùng, nào uống một ly đi. Sếp Hoàng, tôi không biết uống rượu. Không biết uống rượu hả? Không sao. Sếp Hoàng, xin lỗi, tôi không cố ý. Tôi nói cô nghe. Tố Uyển Thu, cô còn muốn mắt của con gái cô nữa không? Muốn phải không? Muốn thì đừng có giả vờ đứng đắn với tôi. Tôi nói cho cô biết, việc cầu xin người khác này phải có thái độ của người cầu xin, có phải không? Chuyện lớn đến mấy, chỉ cần cô cho tôi thời gian vui vẻ với cô, gì tôi cũng làm cho cô. Sếp Hoàng,
Hay là ông đưa quần áo của ông cho tôi mang về giặt sạch rồi trả lại ông được không? Tố Uyển Thu, đây chính là cách cô cầu xin người khác sao? Anh Hoàng, tôi... Anh Hoàng. Sếp Hoàng, xin ông hãy tôn trọng một chút. Khốn nạn, con đàn bà thối tha, dám đánh tôi. Xem tôi xử lý cô thế nào đây. Đồ phế vật, tao cho mày đi đời. Mày là ai? Tao là ai? Tao là ai sao? Dám bắt nạt người phụ nữ của tao. Thưa anh gây họa lớn rồi. Anh mau chạy đi. Tố Uyển Thu, em nhìn kỹ xem anh là ai. Anh là Tiêu Thần. Dù cho em định không đợi anh nữa, đi tìm người đàn ông khác. Ít nhất em cũng phải chăm sóc tốt cho con gái của chúng ta chứ. Vì anh, cả đời này của tôi đã bị hủy hoại. Gia đình tôi ghét bỏ tôi. Chính là vì anh. Anh có biết 6 năm qua tôi đã sống sót như thế nào không? Uyển Thu, anh không phải như vậy. Anh đừng chạm vào tôi. Tôi đã rất khó khăn mới đợi được anh trở về. Tôi không ngờ anh vừa về đến lại nghi ngờ tôi. Xin lỗi, anh không phải ý đó. Anh có phải cảm thấy tôi không nuôi Tiểu Thảo mà ở đây đi lăng nhăng với người đàn ông khác? Anh có phải cảm thấy tôi Tố Uyển Thu chỉ là một người phụ nữ không biết xấu hổ không? Anh không có. Anh bỏ tôi ra. Nếu không phải vì Tiểu Thảo, tại sao tôi phải đi cầu xin người đàn ông khác? Tiểu Thảo bị làm sao? Tiểu Thảo bị một đại gia ở Khánh Thị để mắt đến, muốn lấy một thứ của con bé. Anh nói xem, tôi một người phụ nữ yếu đuối, tôi có thể làm gì? Tôi còn có thể làm gì nữa? Hắn dám sao? Anh không quan tâm hắn có bao nhiêu tiền bạc hay quyền lực địa vị. Hắn dám động vào con gái anh. Anh muốn hắn biến mất. Dạ tu, phát lệnh Đế Long lệnh cho tất cả đế cấp tông sư đến gặp tôi. Chị gái của em, chị phải lấy lại công bằng cho em đấy nhé. Cậu là ai vậy? Chị ơi, là em đây, em trai nuôi của chị đây mà. Hoàng Tùng, sao em lại biến thành cái dạng này rồi? Đừng nhắc nữa, bị người ta đánh đấy mà. Em đang nghĩ rằng ép Tố Uyển Thu một chút, mau rào đứa bé đó ra để cho chị làm phẫu thuật giác mạc. Ai ngờ đâu đột nhiên xuất hiện một kẻ phá đám, đánh em một trận. Kẻ phá đám lại là ai nữa? Chị ơi, không phải kẻ phá đám đó, chỉ là giữa chừng xuất hiện một người đàn ông. Chị ơi, trông giống hắn ta lắm ấy. Xem ra sếp Hoàng trí nhớ không tốt lắm. Có cần tôi giúp cậu nhớ lại không? Chị, chính là hắn ta. Chính là hắn ta. Người đâu? Nhóc con, tôi không quan tâm cậu là ai. Chỉ cần cậu đã đến đây thì đừng hòng rời đi. Cô chính là Lý Hương Cầm. Đúng vậy. Vậy thì được. Ra đây đi. Không chừa một ai. Cô biết tại sao tôi đến tìm cô không? Là vì cái đồ phế vật nhỏ này. Con bé không phải phế vật. Con bé tên là Tố Tiểu Thảo, là con gái tôi. Tôi còn tưởng là nhân vật lớn nào. Hóa ra là lão phế vật đã về rồi. Anh về rồi thì sao? Tôi để mắt đến thứ đó của con gái anh là đang xem trọng nó. Nó nên cảm thấy vinh hạnh. Vinh hạnh? Cô là một bà chủ hộp đêm, lại coi việc lấy thứ đó của người khác như một sự ban ơn. Cô có biết con gái tôi nếu không có thứ đó, con bé sẽ không nhìn thấy ánh sáng nữa không? Một đứa phế vật có nhìn thấy ánh sáng hay không thì liên quan gì đến tôi? Tôi đâu phải là không trả nổi tiền. Nói đi, ra giá đi. 100.000, 200.000. Chỉ cần tôi có thể dùng thứ đó của con gái anh để nhìn thấy những cảnh đẹp, những phong cảnh cao cấp hơn. Cả nhà các người đều nên thấy biết ơn tôi đi.
Chủ nhân, đừng nói nhảm với hắn. Xem tôi xử lý hắn thế nào đây. Em lên đi. Em... Chị, lợi hại quá. Không đánh lại. Anh trai, chắc chắn là có hiểu lầm gì đó rồi. Mặt của tôi. Mày dám hủy hoại khuôn mặt cao quý của tao, tao sẽ xử lý mày. Tao nhất định phải xử lý mày. Tao sẽ xử lý mày. Động một tí là đòi xử lý. Mạng người trong mắt cô rẻ mặt đến thế sao? Thật là không coi pháp luật ra gì. Ở Khánh Thị, tao chính là pháp luật. Ở Khánh Thị, tao nói thứ hai, không ai dám nói thứ nhất. Tao chính là nữ hoàng của thành phố này. Nữ hoàng cái quái gì? Chỉ là một bà già ở hộp đêm thôi. Cô còn thật sự coi mình là nhân vật quan trọng sao? Mày là cái thá gì? Mày dám động vào tao, mày đi đời chắc rồi. Tao không chỉ muốn mày biến mất, tao còn muốn con gái mày biến mất theo. Cả Tố Uyển Thu nữa. Tao muốn cả nhà các người đều phải biến mất. Được thôi. Vậy thì tối nay tôi sẽ tiễn cả nhà cô lên đường. Mày còn dám động vào cả nhà tao? Mày là cái thá gì? Mày có tư cách gì? Vậy còn cô là cái thá gì? Đường Long chỉ là một miếng rác của ngành giải trí. Cô cũng dám đe dọa Long Vương sao? Đường thủ phủ. Thủ phủ Khánh Thị. Không biết Long Vương thánh giá giáng lâm. Thất lễ khi không ra đón từ xa. Cầu xin Long Vương thứ tội. Xin Long Vương thứ tội. Long Vương? Long Vương gì cơ? Hắn chẳng phải chỉ là một người bình thường thôi sao? Câm miệng. Dựa vào cô cũng dám sỉ nhục Long Vương. Long Vương nên xử lý thế nào? Xin ngài cứ phân phó. Tôi đã nói rồi, sẽ tiễn cả nhà cô ta lên đường. Vâng. Nghe thấy chưa? Thi hành mệnh lệnh của Long Vương. Rõ. Đường thủ phủ, ngài tha cho tôi đi. Chủ nhân, cứu em. Khoan đã Đường Long, tôi chỉ không hiểu, ngài là một nhân vật lớn, tại sao lại đứng ra bênh vực cho thằng nhóc thối tha này? Rốt cuộc hắn là ai? Thân phận của Long Vương cô không có tư cách để biết. Cho dù có bắt tôi đi, cũng phải cho tôi đi một cách rõ ràng chứ. Nếu cô cố chấp muốn hỏi, vậy thì tôi sẽ cho cô đi một cách rõ ràng. Đã nghe nói về Thiên Vương Điện chưa? Đại nhân, xin tha mạng. Tôi không biết con bé là con gái của ngài. Xin ngài tha thứ cho tôi. Xin hãy cho tôi một cơ hội nữa. Xin tha mạng. Bởi vì con bé là con gái của tôi, cô mới biết mình sai rồi. Vậy nếu con bé là một cô gái từ một gia đình bình thường thì sao? Lẽ nào cả nhà con bé đáng bị tiêu diệt hết sao? Đồ súc sinh. Làm cho sạch sẽ một chút. Vâng. Ra tay. Long Vương, Dạ Tu đại nhân đã dặn dò rồi. Tôi có thể đi theo Long Vương, là vinh hạnh cả đời của đường mẫu này. Đường mẫu này sau này ở Khánh Thị nhất định sẽ xông pha theo Long Vương. Tuân lệnh tuyệt đối. Tôi không còn là Long Vương nữa, cứ gọi tôi anh Tiêu là được. Vâng, anh Tiêu. Tôi nghe nói Dạ Tu đã bỏ ra 10 tỷ mua một tòa trung tâm thương mại quốc tế Vạn Thành. Bây giờ là do cậu quản lý. Anh Tiêu, ngài muốn kiểm tra sao? Tôi không thích phiền phức, cậu cứ quản lý thay tôi là được. Còn nữa, không có chuyện gì đặc biệt, đừng đến làm phiền tôi. Vâng. Cái trung tâm thương mại của chúng ta gần đây đang thực hiện một dự án chiêu thương đầu tư. Ngài là... Cậu không hiểu tiếng người sao? Vâng, anh Tiêu, tôi hiểu rồi. Con nếm thử cái này xem có ngon không? Ngon không? Ngon. Tin tốt, có tin tốt. Có phải vì anh đã về rồi không? Tự luyến. Nào, xem tin tức đi. Tối hôm qua, ở nhà Lý Hương Cầm xảy ra chuyện lớn rồi. Nhà bọn họ chỉ sau một đêm đã bị niêm phong. Lý Hương Cầm lừa đời rồi, Hoàng Tùng cũng lừa đời rồi. Người phụ nữ đó bình thường làm nhiều chuyện ác, cuối cùng cũng có người xử lý được cô ta. Anh đã nói rồi, anh sẽ bảo vệ tốt hai mẹ con em.
Này, ai cho các người vào đây? Cút ra ngoài cho tôi. Hai người họ cũng có thể. Tại sao chúng tôi lại không thể đến chứ? Đây là cuộc họp cấp cao của tập đoàn Tố Thị. Hai người không có tư cách tham gia. Nếu Uyển Thu nhà tôi là giám đốc bộ phận thiết kế thì có tư cách không? Anh nói Tố Uyển Thu là giám đốc thì cô ấy chính là giám đốc đấy. Cái tên ăn mày thối tha, thằng rể phế vật này có tư cách gì để so với tôi và Thiên Hạo? Nếu là so về việc chẳng làm được trò trống gì, chỉ giỏi phá hoại, thì đúng là không thể so được với hai người. Anh ông nội, chuyện ông nói trước đây còn tính không? Uyển Thu nhà chúng ta chỉ cần giúp tập đoàn Tố Thị giành được tư cách vào Vạn Thành thì sẽ cho cô ấy làm giám đốc bộ phận thiết kế. Tôi nói đầu óc của anh có phải bị kẹp cửa rồi không? Cố ý lấy chuyện này ra để chế giễu ông nội phải không? Chế giễu? Tại sao lại nói vậy? Anh biết rõ còn hỏi. Loại người như anh rắc muối vào vết thương của ông nội đúng là không bằng cả động vật. Còn chị nữa, Tố Uyển Thu, mau dắt cái tên chồng ăn mày này của chị về đi. Đừng ra ngoài làm người ta buồn nôn nữa. Em mới làm người ta buồn nôn. Chị có ý gì? Ông nội, lần này cháu đến không phải để làm ông thêm bực mình. Ngược lại, cháu đến để mang đến cho mọi người một tin tốt. Tin tốt gì? Kế hoạch vào Vạn Thành đã thành công rồi. Cái này sao có thể chứ? Chỉ dựa vào chị. Mở to mắt của các người ra mà nhìn cho rõ. Đây là thỏa thuận vào Vạn Thành của tập đoàn Tố Thị, do Uyển Thu nhà chúng ta đàm phán được. Sao có thể chứ? Chúng tôi vắt óc suy nghĩ, dùng hết mọi cách, thậm chí còn nhờ Bách Thảo Đường nhà họ Trương ra mặt cũng không lấy được thỏa thuận này. Uyển Thu một mình lại lấy được. Không sai, vợ tôi chính là xuất sắc như vậy đấy. Đùa gì vậy chứ? Không thể nào. Mau đưa đây tôi xem. Thật sao? Đây là thật sao? Tố Uyển Thu thay mặt Tố gia chúng ta đã ký được thỏa thuận này rồi. Ông nội, thỏa thuận gia nhập này Uyển Thu đã giúp tập đoàn Tố Thị các người giành được nó. Vậy lời hứa trước đây của ông có tính chứ? Đương nhiên là có tính. Tôi tuyên bố Tố Uyển Thu vì tập đoàn Tố Thị đã có những đóng góp to lớn và nổi bật. Kể từ hôm nay, cô ấy chính thức được thăng chức lên làm giám đốc bộ phận thiết kế tập đoàn Tố Thị. Khoan đã, cái hợp đồng này có vấn đề. Có vấn đề gì? Cô ta chẳng qua chỉ là một người phụ nữ bị đuổi ra khỏi nhà, làm ô danh gia tộc. Các người nói Đường Long làm sao lại ký hợp đồng với cô ta được chứ? Ông nội, cho nên cái hợp đồng này chắc chắn có vấn đề. Cô đây là đang ghen tị. Ghen tị với Uyển Thu nhà chúng tôi, năng lực mạnh hơn cô đấy mà. Anh nói bậy. Việc cô ta có thể ký được cái hợp đồng này hoàn toàn là do ăn may. Nói không chừng, ông nội, nói không chừng là Đường Long nhận nhầm người. Đúng vậy, Uyển Thu chẳng là cái thá gì cả. Làm sao có thể ký được hợp đồng dễ dàng như vậy? Cái này còn phải nói sao? Chắc chắn là do thiếu gia nhà họ Trương đã ra tay có hiệu quả rồi. Đúng vậy, nhất định là như thế. Chính là vì Đường Long nhận nhầm người mới đuổi tôi ra ngoài và ký hợp đồng với cô ta chứ. Ông nội, cho nên người đáng được thăng chức tăng lương phải là con, chứ không phải Tố Uyển Thu. Ông nội, không phải như vậy đâu. Đường tổng đã bị sự chuẩn bị kỹ lưỡng của con và sự chân thành làm cho cảm động. Không phải như lời cô ta nói đâu. Chuẩn bị kỹ lưỡng và chân thành. Cô Tố Uyển Thu, tôi hỏi cô một câu. Sự chân thành của cô đáng giá bao nhiêu tiền? Ông nội, cái hợp đồng này thật sự... Câm miệng. Theo tôi thấy, quả thật có khả năng là Đường tổng đã nhận nhầm người. Bằng không, với năng lực làm việc của Uyển Thu thì không thể nào giành được cái hợp đồng hợp tác này. Nói bậy, ông già. Hợp đồng hợp tác là do Uyển Thu nhà chúng tôi giành được đấy. Ông lại quyết định thưởng cho Tố Thi Mạn. Với việc ông không phân biệt phải trái, thưởng phạt lung tung như vậy, ông không sợ những người thật lòng cống hiến sẽ cảm thấy nản lòng sao? Câm miệng. Mày dám nghi ngờ tao sao? Các người có nghĩ tới Đường Long có mắt nhìn người tài, cảm thấy Uyển Thu là một nhân tài, cho nên mới đưa hợp đồng hợp tác cho Uyển Thu nhà chúng tôi. Nhân tài là chỉ mặt tìm người sao?
Cô mà còn dám nói bậy nữa, tin tôi xé nát miệng cô ra không? Nếu các người không tin như vậy thì gọi Đường Long đến hỏi cho rõ, thì chẳng phải sẽ biết ông ta có nhận nhầm người hay không. Mày là cái thá gì chứ? Người ta là Đường thủ phú, trăm công ngàn việc, có thể vì chút chuyện nhỏ nhặt này của mày, chuyện vặt vãnh này mà đến nhà họ Tố chúng ta sao? Cho dù Đường thủ phú rảnh rỗi đi nữa, ông ấy sẽ thèm để ý đến cái tên ăn mày như mày sao? Có bệnh hả? Thế nếu tôi gọi được ông ta qua thì sao? Nếu mày gọi được ông ấy qua, tao sẽ gọi mày tiếng ba. Được đấy con trai. Mày, alo, Đường thủ phú. Con trai ngoan, đợi đón khách đi. Đường thủ phú. Ông chủ Đường, chào mừng ngài đến với tập đoàn Tố Thị. Sự hiện diện của ngài thật sự khiến tập đoàn Tố Thị rạng rỡ muôn phần. Cháu chào chú Đường. Cháu tên là Trương Thiên Hạo, là con trai của Trương Sâm Lâm ở Bách Thảo Đường. Tôi quen cậu sao? Bách Thảo Đường? Con trai của Trương Sâm Lâm? Bách Thảo Đường là cái thứ gì? Trương Sâm Lâm lại là cái thá gì? Cút đi. Ông chủ Tố, tôi Đường Long ghét nhất là tham ô nhận hối lộ, lạm quyền làm trái phép. Sau này đừng làm những trò mờ ám này nữa. Thật là kinh tởm. Tập đoàn Vạn Thành chúng tôi lần này mở thầu công khai là muốn tìm được những công ty thật sự có thực lực và tiềm năng để hợp tác cùng chúng tôi xây dựng một trung tâm thương mại mang tầm quốc tế. Cô Tố Uyển Thu rất tốt. Cô ấy cho tôi thấy sự nghiêm túc của mình, sự nỗ lực, tài năng và thực lực của cô ấy. Vì vậy tôi mới sẵn lòng cùng cô Tố Uyển Thu ký kết thỏa thuận hợp tác. Nhưng tôi nghe nói trong căn phòng này có người trắng trợn đổi trắng thay đen, muốn cướp đoạt công lao của cô Tố Uyển Thu. Thật là gan to tài trời. Ông chủ Tố, nếu tập đoàn Tố Thị của các người không dung nạp được người tài như cô Uyển Thu, vậy thì tập đoàn Đường Thị chúng tôi lại rất sẵn lòng tiếp nhận. Đương nhiên, nếu cô Uyển Thu rời khỏi tập đoàn Tố Thị của các người, vậy thì thỏa thuận hợp tác cũng sẽ bị hủy bỏ. Ông chủ Đường, nói gì vậy? Cô Uyển Thu, tập đoàn Đường Thị chúng tôi vô cùng chân thành mời cô gia nhập. Không biết cô có đồng ý không? Đường Long này xứng đáng là tỷ phú Khánh Thị. Chỉ vài câu nói ngắn gọn đã có thể xoay chuyển tình thế, làm nhanh gọn. Ông chủ Đường, cô Tố Uyển Thu là nhân tài quan trọng của tập đoàn Tố Thị chúng tôi, vừa mới được thăng chức làm giám đốc bộ phận thiết kế. Ông lại ngay trước mặt tôi mà lôi kéo người của tôi, như vậy không thích hợp lắm đâu nhỉ? Giám đốc bộ phận thiết kế với thực lực của cô Uyển Thu, thế này thì quá phí rồi. Cô Uyển Thu, nếu cô đồng ý gia nhập tập đoàn Đường Thị chúng tôi sẽ cho cô chức vụ cao hơn, mức lương gấp 10 lần. Uyển Thu, cháu là nhân tài quan trọng của tập đoàn chúng ta, cháu không thể đi được. Rất cảm ơn sự ưu ái của ông chủ Đường, nhưng tôi là người nhà họ Tố, vẫn phải đóng góp sức mình cho công ty nhà mình. Xin lỗi. Được, tôi hiểu rồi. Vậy chúc chúng ta hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Đúng rồi, lần này các người đi cửa sau bằng cách tặng quà để ông chủ cấp trên của tôi biết được. Ông ấy rất tức giận. Ông ấy bảo tôi chuyển lời đến các người đừng giở trò gì nữa. Nếu còn xảy ra bất kỳ tình huống nào, thỏa thuận hợp tác sẽ bị chấm dứt bất cứ lúc nào. Chuyện gia nhập Vạn Thành cuối cùng cũng giải quyết xong rồi. Sự thật sáng tỏ, sảng khoái ghê. Tiêu Thần, anh thật sự quen Đường thủ phủ sao? Vậy cái tư cách hợp tác này
Tư cách hợp tác là tự em giành được. Anh với Đường thủ phủ chỉ là có duyên gặp mặt một lần thôi, nên mới mời ông ấy về đây. Nhưng em cứ cảm thấy thật không chân thực, cứ như có người ở phía sau giúp em một tay vậy. Em đúng là đang nghi rồi. Em cũng thấy rồi đấy, người ta Đường thủ phủ rất coi trọng em. Thật sao? Đúng vậy, em là vợ anh mà. Tố Uyển Thu, cô đừng vội mừng quá sớm. Sớm muộn gì cũng có một ngày, cái vị trí này tôi sẽ lấy lại. Đúng, giám đốc bộ phận thiết kế là cái thá gì? Sớm muộn gì cũng cho cô toi. Con trai, con quên mất chuyện gì rồi sao? Chuyện gì? Gọi ba đi. Chính cậu đã tự mình đồng ý rồi đấy. Anh là cái thá gì? Dám sỉ nhục tôi, cậu định quỵt nợ hả? Tôi quỵt nợ đấy. Anh làm gì được tôi? Trước giờ chưa có ai dám quỵt nợ của Tiêu Thần tôi. Anh dám? Tôi có gì mà không dám chứ? Nhìn xem đây là cái gì? Có biết chữ không? Đọc lên đi. Giấy chứng nhận tâm thần gián đoạn. Yên tâm, bệnh của tôi không lây đâu, nhưng không chịu được kích thích, nhất là khi người khác quỵt nợ tôi. Tôi sẽ muốn đánh người. Ba, ngoan thật. Tiêu Thần, anh quá đáng rồi. Tôi quá đáng sao? Đó là người ta tự nguyện. Có phải là con trai không? Anh. Chúng ta đi thôi. Con trai đi thong thả nhé. Sao thế? Anh bị tâm thần thật sao? Không phải đâu. Xem đi. Mua ở quán vỉa hè, 5 tệ một cuốn. Nhìn đi, chẳng có gì cả, trống trơn. Sạch hơn cả mặt anh. Uyển Thu, đợi anh với. Vợ ơi, anh sai rồi. Anh có biết vừa nãy anh làm em sợ khiếp, em còn tưởng anh bị tâm thần. Sao có thể chứ? Nhà chúng ta khó khăn lắm mới đoàn tụ. Cho dù anh thật sự đầu óc có vấn đề, thì đó cũng là hạnh phúc và cảm động từ tận đáy lòng. Uyển Thu, chúng ta kết hôn đi. Tiêu Thần, anh không phải đang đùa đấy chứ? 6 năm trước anh đã hứa với em nhất định sẽ quay về cưới em. Bây giờ đã đến lúc anh phải thực hiện lời hứa rồi. Không muốn sao? Nhưng điều này quá đột ngột. Anh cho em thời gian suy nghĩ một chút. Uyển Thu, anh nguyện dùng cả đời mình chăm sóc em và Tiểu Thảo. Ngày này chúng ta đã đợi rất lâu, tận 6 năm dòng, cho nên điều này một chút cũng không đột ngột. Gả cho anh đi. Anh Tiêu, ngài có gì dặn dò? Tôi sắp kết hôn rồi. Thật sao, anh Tiêu? Ngài không lừa tôi chứ? Giúp tôi chọn một món quà. Tôi muốn ở lễ cưới tự tay tặng cho Uyển Thu. Được, chuyện này giao cho tôi. Tôi nhất định sẽ giúp ngài chọn một món quà tốt nhất tặng cho chị dâu. Đúng rồi, Phỉ Thúy Lâu có một sợi dây chuyền tên là Trái Tim Thiên Thần, độc nhất vô nhị trên đời, mang ý nghĩa ánh sáng và hạnh phúc, rất hợp với chị dâu. Được, giúp tôi lấy nó về. Ngoài ra, giúp tôi phát một thông báo toàn thành phố, cứ nói ông chủ đứng sau Trung tâm Thương mại Quốc tế Vạn Thành vì người phụ nữ mình yêu sắp sửa tổ chức một đám cưới thế kỷ. Được, tôi muốn cho cả thế giới biết vợ của Tiêu Thần tôi là cô dâu rạng rỡ nhất ở trên thế giới này. Biệt thự Tiêu gia. Mọi người nghe tin gì chưa? Ông chủ đứng sau Vạn Thành thứ 5 tuần sau sẽ cùng người phụ nữ mình yêu tổ chức một đám cưới thế kỷ. Chuyện này đã làm chấn động cả thành phố rồi. Nghe nói ông ấy đã chi mạnh tay 80 triệu mua bảo vật trấn tiệp Trái Tim Thiên Thần của Phỉ Thúy Lâu. Rốt cuộc là người phụ nữ nào may mắn thế, ghen tị quá.
Người phụ nữ có thể gả cho đại gia chắc chắn là cô gái hoàn hảo nhất thế giới. Các người có ghen tị cũng không được đâu. Ba cũng nghe tin rồi. Con thấy đây là một cơ hội để cứu vãn hình ảnh của tập đoàn Tố Thị chúng ta. Đúng vậy, đám cưới này nhà họ Tố chúng ta nhất định phải tham dự. Nhưng vấn đề là nhà họ Tố chúng ta không phải là đại gia quyền quý. Tấm thiệp mời này làm sao mới có được đây? Này Thiên Hạo, cháu có thể nhờ ba cháu nghĩ cách thêm không? Ông nội, lần này những người có thể tham dự đám cưới đại gia đều là người giàu có hoặc quyền quý. Bách Thảo Đường nhà họ Trương chúng cháu cũng phải nhờ rất nhiều mối quan hệ mới có được một tấm thiệp mời. Còn nhà họ Tố e rằng hơi khó. Nếu có thể có được tấm thiệp mời này, dù phải bỏ ra bao nhiêu tiền đi nữa, nhà họ Tố chúng ta cũng nguyện ý. Vậy được rồi, cháu sẽ hỏi ba cháu thêm. Thiên Hạo, cảm ơn cháu nhé. Cháu đúng là con rể tốt của nhà họ Tố chúng ta. Tiêu Thần, Tố Uyển Thu, hai người cũng muốn kết hôn sao? Kính thưa các bác, các chú, các cô, các dì, thứ 5 tuần sau, con và Tiêu Thần quyết định tổ chức một đám cưới muộn. Đến lúc đó hy vọng mọi người đều có thể đến tham dự cùng. Tố Uyển Thu, cô có biết xấu hổ không hả? Người ta đại gia kết hôn, cô cũng muốn kết hôn sao? Cái gì? Người ta đại gia định kết hôn vào thứ 5 tuần sau, cô cũng muốn kết hôn vào thứ 5 tuần sau sao? Không phải tôi nói cô đâu, cô có thể động não một chút được không hả? Cái này chúng tôi không rảnh. Nhặt nó lên cho tôi. Ai thích nhặt thì nhặt. Này, anh còn muốn đánh tôi hả? Chúng tôi không có thời gian đi. Cô còn muốn ép buộc chúng tôi đi hả? Nhặt lên. Thôi đi ông nội. Ngay cả ông cũng không muốn đến tham dự đám cưới của chúng cháu sao? Rốt cuộc cháu nghĩ cái gì vậy? 6 năm trước, cháu đã vì tên ăn mày này mà làm nhà họ Tố chúng ta mất hết mặt mũi. Hôm nay cháu còn muốn lặp lại lần nữa phải không? Nói cho cháu biết, đám cưới này tôi sẽ không đi tham dự đâu. Cháu hiểu rồi. Này, tên ăn mày thối tha. Ông nội đã nói như vậy rồi, còn mặt dày ở lại hả? Cút ngay đi. Yên tâm, tôi sẽ đi. Nhưng đợi đến ngày đó, các người tuyệt đối đừng hối hận. Uyển Thu, Uyển Thu. Không sao chứ? Không sao. Anh nói cho em biết, họ không đến dự đám cưới, đó là tổn thất của họ. Đừng để trong lòng. Em yên tâm, họ nhất định sẽ hối hận. Đến lúc đó, quỳ xuống cầu xin chúng ta cũng không đồng ý. Vả lại, anh nhất định sẽ khiến em trở thành cô dâu xinh đẹp nhất thế giới, khiến người khắp thành phố đều đến chúc phúc chúng ta. Đại Cương, chuẩn bị xong hết chưa? Ba, con chuẩn bị xong hết rồi. Còn quà thì sao? Chuẩn bị xong hết rồi. Còn tiền thì sao? Bà cứ yên tâm đi, con chuẩn bị 8,88 triệu rồi. Tốt, không tệ. Bây giờ chỉ đợi Thiên Hạo thôi. Thiên Hạo vừa đến là chúng ta đi ngay. Ông ơi, Thiên Hạo đến rồi. Được. Ông ơi. Đi thôi, chúng ta đi thôi. Chào anh, xin vui lòng xuất trình thiệp mời. Thiệp mời. Thiên Hạo. Ông ơi, cháu đây. Lấy thiệp mời ra cho cậu em xem một chút. Ông ơi, cháu hoàn toàn không lấy được thiệp mời. Bà giúp nhà họ Tố đi mà. Trương Sâm Lâm. Giúp cái quái gì? Con tưởng ba con có mặt mũi đến mức nào? Bà đã xin ông bà van vái khắp nơi, chỉ lấy được một tấm vé vào cửa hôn lễ của đại gia. Nhà họ Trương đã là đốt hương cao rồi, lấy thêm một tấm nữa thì ba biết đi đâu mà lấy. Nhưng con đã hứa với người ta rồi. Con hứa là chuyện của con, ba thì chưa hứa. Còn nữa, con có thật sự định kết hôn với con bé nhà họ Tố đó không? Đừng quên ba phái con đi là để lấy được cái
nhà xưởng của nhà họ Tố ở Nam Sơn Bình về, chứ không phải giúp nhà họ Tố. Ông nội, cháu xin lỗi. Im lặng. Chẳng phải chỉ là không có thiệp mời thôi sao? Hoảng cái gì mà hoảng? Cậu em, nghe giọng nói của cậu, cũng là người địa phương phải không? Tôi là chủ tịch tập đoàn Tố Thị Tố Trấn Quốc. Hôm nay đặc biệt đến tham dự hôn lễ của ông chủ Vạn Thành. Cái gì? Tập đoàn Tố Thị? Chưa từng nghe nói đến. Chưa nghe nói đến cũng không sao. Sau này cậu sẽ biết thôi. Bởi vì tập đoàn Tố Thị của chúng tôi đã giành được tư cách vào Vạn Thành. Sớm muộn gì cũng có một ngày. Dừng lại. Tôi chỉ hỏi ông có thiệp mời không? Cậu em, cậu tạo điều kiện giúp tôi đi. Tôi thiếu tiền của ông chắc. Cút đi. Mày chửi ai đấy hả? Anh muốn làm gì? Mày có tin tao đập mày ngay bây giờ đấy. Đại Cương, dừng tay. Ba, vừa nãy ba không nên cản con lại. Cái thứ chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng gì chứ? Thôi được rồi. Các người không thấy sao? Đến tham dự hôn lễ của đại gia đều là quan chức và quý tộc của Khánh Thị. Nhà họ Tố không có tư cách đó. Là chúng ta trèo cao rồi. Vì chúng ta không thể tham dự hôn lễ của đại gia. Vậy hôn lễ của Tiêu Thần và Tố Huyền Thu còn đi nữa không? Đi cái quái gì? Hai kẻ phế vật đó sắp làm mất hết mặt mũi nhà họ Tố rồi. Cái hôn lễ tồi tàn của bọn họ, ai đi người đó bị điên. Thôi vậy, có lẽ nhà họ Tố chúng ta không có phúc khí đó. Vậy thì sau này tìm cơ hội bỡ đỡ thiếu gia đại gia kia vậy. Đi thôi. Người mặc lễ phục kia là ông chủ bí ẩn đứng sau Vạn Thành sao? Ba, người đông quá, không nhìn rõ mặt. Cô dâu xuống xe rồi. Đó là Tố Huyền Thu. Tiêu Thần là ông chủ đứng sau. Người đã chi 10 tỷ đã mua lại Vạn Thành. Tố Huyền Thu lại là người con gái may mắn nhất trên thế giới. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Tiêu Thần hắn chỉ là một tên ăn mày thối tha. Sao có thể là vị thiếu gia đại gia được? Còn người phụ nữ kia, dựa vào cái gì mà cô ta có thể gả cho thiếu gia đại gia? Nhưng bây giờ nó đã là rồi. Ba, phát tài rồi. Nhà họ Tố chúng ta phát tài rồi. Ba nghĩ xem, nếu Tiêu Thần này cưới Tố Huyền Thu thì hắn chính là cháu rể của ba rồi. Được rồi, mọi người đừng ngây ra nữa. Chúng ta là người thân và trưởng bối của Tố Huyền Thu. Chúng ta phải nhanh chóng vào trong tham dự hôn lễ của nó. Đúng, đi nhanh lên. Làm gì đấy? Không phải đã bảo các người cút hết rồi sao? Lũ chó giữ cửa các người, tốt nhất là mau tránh ra cho tao. Đại gia kết hôn bên trong, và vợ của hắn đó là người nhà họ Tố chúng tao. Nếu còn không tránh ra, cẩn thận tao đánh gãy chân của mày. Không có thiệp mời, cút. Tao nói cho mày biết, tao là bác cả của Tố Huyền Thu. Vị này là ông nội của Tố Huyền Thu. Mày dám đánh tao, tao đúng là đánh mày đấy. Các người tự xưng là người thân của đại gia, ngay cả một tấm thiệp mời cũng không có. Buồn cười, mau cút đi. Nếu không cút nữa, tao sẽ đánh gãy chân mày. Đi. Tiêu Thần, đây là thật sao? Ngốc, đương nhiên là thật rồi. Tiêu Thần, cái này đừng nói nữa. Tỷ phú Khánh Thị Đường Long, chúc anh Tiêu và cô Tố tân hôn hạnh phúc, trăm năm hòa hợp. Trang sức Phỉ Thúy Lâu Khánh Thị, Lưu Hiểu Ngọc kính chúc ngài Tiêu và cô Tố hôn nhân viên mãn, vĩnh kết đồng tâm. Ông trùm ngành ẩm thực Khánh Thị, chúc ngài Tiêu, cô Tố bách niên giai lão, sớm sinh quý tử. Đại diện truyền thông Khánh Thị. Ba mẹ,
Tiểu Thảo chúc ba mẹ tân hôn hạnh phúc. Sớm sinh em trai cho Tiểu Thảo nhé. Hôm nay, hoa nở khắp thành, tím đỏ rực rỡ. Cũng chỉ vì em mà đến. Tôi, Tiêu Thần xin thề tại đây, dù có phải dùng cả đời, cũng sẽ đưa hai mẹ con ngắm nhìn hết phồn hoa thế gian này. Ba, đám cưới này con thấy là không tham dự được rồi. Chúng ta làm sao bây giờ? Về chuẩn bị tiệc gia đình, đón họ về nhà. Không phải ba, họ có chịu về không? Không về thì đi mời. Nhà họ Tố chúng ta khó khăn lắm mới gặp được cơ hội một bước lên mây này. Ngàn năm có một. Tôi dù có liều cái mạng già này, tôi cũng sẽ không từ bỏ. Đi thôi. Nhanh lên. Đại Cương. Ba, người đâu, mời được chưa? Mấy giờ thì đến? Xem giờ này chắc sắp đến rồi nhỉ. Gia chủ, đến rồi. Uyển Thu tiểu thư về nhà rồi. Tiêu Thần, Uyển Thu, hai đứa cuối cùng cũng đến rồi. Mời vào trong. Anh nhớ là lần trước chúng ta đến, ngồi ở cái bàn ăn nhỏ kia nhỉ? Chuyện đã qua rồi, đừng nhắc lại nữa. Hôm nay, hai đứa là khách chính, mời ngồi. Mời ngồi. Vẫn không được, ông nội. Chúng ta đông người quá. Một bàn không đủ chỗ. Không phải. Thi Mạn, nhanh, dẫn Thiên Hạo ra ngồi bàn nhỏ đi. Ba, điên rồi hả? Bảo đi thì đi nhanh. Nói nhiều làm gì, nhanh lên. Mời. Uyển Thu, thật không ngờ cháu lấy được Tiêu Thần, một người đàn ông tốt như vậy. Tiêu Thần, không ngờ cháu lại là ông chủ đứng sau Vạn Thành. Thỏa thuận hợp tác lần này của chúng ta toàn bộ là nhờ công của cháu. Sau này, nhà họ Tố chúng ta đều phải trông cậy vào cháu rồi. Ông nội kính cháu một ly. Đừng mà ông nội. Cháu cảm thấy hình như mọi người có chút hiểu lầm. Tiêu Thần tôi không phải ông chủ đứng sau Vạn Thành. Tiêu Thần, trò đùa như vậy cậu không thể nói bừa được đâu. Vậy nếu cậu không phải đại gia, thì cậu và Uyển Thu đám cưới thế kỷ hôm qua là chuyện gì vậy? Còn cái vòng cổ nó đeo hôm qua, trái tim thiên thần, lại là sao vậy? Bác cả, cái vòng cổ con đeo hôm đó là đồ giả, không đáng mấy đồng. Con, về đám cưới này, chuyện đám cưới để anh nói. 6 năm trước, con lưu lạc đến Khánh Thị, trở thành ăn mày. Vừa khéo gặp được Đường Long bị tai nạn xe, con đã cứu anh ấy một mạng. Lúc đó anh ấy đã hứa với con sẽ giúp tôi thực hiện một tâm nguyện. Tâm nguyện của cháu chính là tổ chức một đám cưới. Không sai. Còn về ông chủ đứng sau Vạn Thành của các người nói, con nghe nói sau bữa tiệc chiêu thương, người ta đã rời khỏi Khánh Thị rồi. Không phải vậy. Tất cả những điều này đều là tin tức thổi phồng thôi. Vậy chứ còn sao nữa. Tôi còn tưởng Tố gia đã bám được vào đại gia, bay cao vươn xa chỉ là chuyện sớm muộn. Không ngờ lại gây ra trò cười lớn như vậy. Tôi có chút chuyện, tôi về trước đây. Tôi cũng hơi chóng mặt. Ba mẹ, sao họ đi hết rồi? Không cần quan tâm họ. Tiểu Thảo, chúng ta ăn phần của chúng ta. Vậy con muốn ăn một cái đùi gà. Được, bà gắp cho con. Ăn, chỉ biết ăn thôi. Cái loại nha đầu con hoang như mày cũng xứng ăn đùi gà sao? Mày chỉ xứng ăn nước cơm thừa của chó thôi. Cô còn dám sỉ nhục con gái tôi nhổ đầu cô luôn bây giờ. Anh có giỏi thì đến mà nhổ đi. Anh tưởng anh là ai hả? Anh dám mạo danh đại gia, lừa gạt ông nội, lừa gạt Tố gia chúng tôi. Anh thật vô liêm sỉ. Còn cô nữa, Tố Uyển Thu, còn tưởng mình gả cho đại gia rồi. Nhưng kết quả thì sao? Chẳng qua chỉ là một thằng ăn mày thối tha mà thôi.
Anh dám đánh tôi. Mặc dù tôi không phải đại gia, nhưng tôi đã từng nói với các người chưa? Đừng chọc tức tôi. Cái đầu thần kinh. Hôm nay tôi liều mạng với anh. Đủ rồi. Còn thấy chưa đủ mất mặt sao? Uyển Thu, em có phải thất vọng về anh lắm không? Sao lại thế được? Nhưng đám cưới ngày hôm qua thật sự đã làm em sợ. Tại sao? Thật ra em chưa từng hy vọng anh là đại gia gì đó. Em hy vọng gia đình ba người chúng ta giống như bây giờ, hạnh phúc đơn giản, sống cùng nhau, thế là đủ rồi. Cho nên khi anh nói anh chính là tiêu thần bình thường, em còn thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên em quả thực khá thất vọng với ông nội. Uyển Thu, em có từng nghĩ đến chuyện rời khỏi tập đoàn Tố Thị và tự mở một công ty riêng chưa? Anh mấy năm nay ở nước ngoài cũng tích cóp được ít tiền. Chuyện này để sau hãy nói. Dù sao em cũng là người một nhà với họ. Được, nghe theo em. Uyển Thu, bất kể em đưa ra quyết định gì, anh cũng sẽ ủng hộ phía sau. Ba, các suất vào Vạn Thành đã được chốt hết rồi. Ba xem qua đi. Tập đoàn Tôn Thị, họ cũng lọt vào danh sách. Đúng vậy. Thực lực của tập đoàn Tôn Thị so với tập đoàn Tố Thị chúng ta kém hơn nhiều, vốn dĩ không đủ tư cách để vào Vạn Thành. Nhưng còn đột nhiên nghe nói chủ tịch tập đoàn Tôn Thị này, Tôn Trọng Hoa, cách đây một thời gian đã đi Ý một chuyến. Đi Ý làm gì? Đã cùng thương hiệu thời trang xa xỉ hàng đầu thế giới Gucci ký kết hợp tác chiến lược. Ông ấy đã đàm phán thành công rồi sao? Nghe nói vì chuyện này, người phụ trách Vạn Thành là Đường Long đã trực tiếp giao tất cả các đơn hàng kinh doanh quần áo cho nhà họ Tôn. Tất cả các đơn hàng quần áo sao? Đó là nhu cầu số lượng lớn đấy. Đúng vậy. Nhà máy của tập đoàn Tôn Thị đã bận rộn điên cuồng rồi. Bây giờ đang khắp nơi tìm kiếm đối tác, hợp tác với nhà họ Tôn. Nhà họ Tố, chúng ta nhất định phải giành được. Các vị đều là quản lý cấp cao của tập đoàn Tố Thị. Lần hợp tác với tập đoàn Tôn Thị này, ai trong số các vị có thể gánh vác trọng trách này? Ba, việc hợp tác với tập đoàn Tôn Thị này quả thực là chuyện tốt. Nhưng lần này người phụ trách dự án này của tập đoàn Tôn Thị không phải là Tôn Trọng Hoa, mà là con trai ông ấy, Tôn Lôi. Con trai ông ấy thì sao? Chỉ cần có thể hợp tác, nói chuyện với ai cũng vậy thôi. Không phải. Con người Tôn Trọng Hoa này quả thực không có vấn đề gì, nhưng đứa con trai của ông ta nghe nói là loại ăn thịt không nhả xương, hơn nữa còn là một bé cưng, là một tên biến thái, trên người còn mang tiền án nữa. Ông nội, Tố Uyển Thu nói chị ấy muốn thử xem sao. Uyển Thu, cháu muốn đi đàm phán với tập đoàn Tôn Thị sao? Không, ông nội, cháu không nói, là nó nói. Rõ ràng vừa nãy chị nói rồi mà. Hơn nữa, chị vừa mới được thăng chức làm giám đốc bộ phận thiết kế, đương nhiên phải cho chị một cơ hội thể hiện chứ. Chị chỉ là giám đốc bộ phận thiết kế thôi, em mới là trưởng phòng kinh doanh. Em không đi, sao lại bắt chị đi chứ? Suốt những năm qua, quần áo chị thiết kế ra vừa cũ vừa xấu, khiến thành tích công ty chúng ta luôn không tốt. Cho cô một cơ hội lập công chuộc tội còn không tốt sao? Em nói bậy. Rõ ràng là em ăn hoa hồng, cố tình đổi vải thành loại kém chất lượng. Đừng cãi nhau nữa. Ông nội, cháu không muốn cãi nhau với chị ta, nhưng Tố Uyển Thu này sao lại không có chút lòng biết ơn nào? Ông nói xem, nếu không có người nhà họ Tố, chị ta đã sớm lưu lạc thành ăn mày rồi. Bây giờ bảo chị ta bỏ ra chút sức lực này, chị ta cũng không chịu. Thi Mạn nói đúng, Tố Uyển Thu đã sớm bị chúng ta đuổi ra khỏi nhà rồi. Nếu không phải chúng ta cho cô ta một bát cơm ăn, cô ta đã sớm đói khổ rồi. Ở nhà họ Tố chúng ta làm sơ mọt bao nhiêu năm như vậy, đã đến lúc nên bỏ chút sức lực rồi. Uyển Thu, lời mọi người nói con đều nghe thấy rồi chứ?
Mặc dù nói rằng lần trước con giúp tập đoàn giành được tư cách vào Vạn Thành, nhưng ơn nghĩa của tập đoàn đối với con còn lớn hơn một chút. Thế này đi, lần đàm phán với tập đoàn Tôn Thị này giao cho cháu đấy. Cũng coi như là lần khảo nghiệm đầu tiên sau khi con vào làm. Được, vậy cứ thế đi nhé. Ông nội giao chuyện này cho chị là tin tưởng chị. Chị đừng phụ lòng của ông nội dành cho chị nhé. Đương nhiên, nếu không đàm phán được, chị cũng chỉ có thể cút khỏi nhà họ Tố thôi. Ông nội. Tôn Lôi. Chào anh Tôn, lần này tôi đến đây là nghe nói công ty của anh đang tìm kiếm đối tác hợp tác bên ngoài. Đối tác hợp tác? Đúng vậy. Công ty chúng tôi rất thích người như cô Tố đây. Xinh đẹp. Anh Tôn, tôi nghe nói công ty của anh đã giành được quyền hợp tác với thương hiệu thời trang xa xỉ hàng đầu Gucci trong thời gian dài. Với năng lực sản xuất của tập đoàn Tố Thị chúng tôi tin rằng nếu chúng ta có thể hợp tác cùng nhau, nhất định sẽ đạt được đôi bên cùng có lợi. Đây là tài liệu công ty chúng tôi, mời anh xem qua. Cô Tố. Tôn Lôi, khi đàm phán làm ăn có một quy tắc. Anh Tôn, e rằng thế này không tiện. Được, thế này đi, chúng ta uống một ly. Xin lỗi, tôi không biết uống rượu. Không biết uống thì có thể học mà. Đợi cô uống hết ly này, chúng ta sẽ từ từ nói chuyện. Anh Tôn, có phải là không nể mặt tôi không? Cô uống ít thế, cho cá voi uống chắc. Anh Tôn, tôi càng nhìn cô càng thích. Anh Tôn, xin anh hãy tự trọng. Tự trọng? Cô đã đến tìm tôi, Tôn Lôi, để bàn chuyện làm ăn rồi còn giả vờ cái gì nữa? Muốn hợp tác với Tôn Lôi tôi, đúng không? Có thể mặc bộ quần áo này vào, tìm một khách sạn, phục vụ tôi thật tốt. Nếu tôi hài lòng, tôi sẽ lập tức ký hợp đồng. Còn muốn chạy? Con mồi tự tìm đến cửa, còn muốn chạy, mơ đi. Anh Tôn, tôi không cố ý. Đồ khốn nạn. Tố Huyền Thu, mày là tội nhân của nhà họ Tố. Tố Huyền Thu, ông nội tin tưởng chị như vậy mới giao cái dự án này cho chị làm. Thế mà chị thì sao? Không những không đàm phán được dự án này, còn làm hỏng cả những hợp tác khác của chúng ta. Không phải, là hắn ta khinh bạc chị. Khinh bạc chị? Giả vờ thanh cao cái gì chứ? Ngay cả tên ăn mày đó cũng có thể chạm vào chị. Người ta là thiếu gia lớn của tập đoàn Tôn Thị, chạm vào chị một cái thì sao chứ? Chẳng lẽ hắn ta còn không bằng tên ăn mày đó sao? Con có biết không, tập đoàn Tôn Thị đó là đối tác quan trọng nhất của chúng ta. Một khi hợp tác chấm dứt, thu nhập của nhà họ Tố chúng ta sẽ trực tiếp mất đi một nửa. Chị nghe rõ chưa? Tất cả chuyện này đều là tại chị. Nếu như chị mà có chút lương tâm thì mau đi xin lỗi đại thiếu gia đi. Không phải chỉ là ngủ một giấc thôi sao? Hơn nữa, đâu phải chị chưa từng ngủ với ai. Em nói bậy. Được, em nói bậy. Vậy bây giờ chị nói cho chúng ta biết, chị đi hay không đi? Nếu không đi thì lập tức cút ra khỏi nhà họ Tố cho tôi. Đúng, cút ra khỏi nhà họ Tố. Nhà họ Tố chúng ta sao lại sinh ra cái đầu phá của như cô? Cút ngay bây giờ. Tố Huyền Thu, mày đi ngay. Nhà họ Tố chúng ta không nuôi nổi loại vong ân bội nghĩa như mày. Ông nội, ngay cả ông cũng muốn đuổi cháu đi sao? Huyền Thu, cháu làm ông quá thất vọng rồi. 6 năm trước, cháu làm nhà họ Tố ta mất mặt. Ông nhịn rồi.
Cháu nhất quyết muốn ở bên tên ăn mày Tiêu Thần đó và kết hôn với hắn. Ông không ngăn cản. Cháu và Tiêu Thần dùng thân phận đại gia giả để lừa gạt ông. Ông cũng không so đo với cháu. Vốn nghĩ cháu có thể tiến bộ, không ngờ cháu lại không có chí tiến thủ như vậy. Cháu đi dùng. Nhà họ Tố ta từ nay về sau ân đoạn nghĩa tuyệt với cháu. Tôi Tố Trấn Quốc không có đứa cháu gái như mày. Ông nội, cút ngay cho tao. Cái đồ sao chổi, nhìn xem nó hại nhà họ Tố chúng ta thành ra thế nào rồi. Thôi được rồi, đừng nói nữa, đừng oán trách nữa. Nhà họ Tôn lòng dạ hẹp hòi. Thiên Hạo, ông nội, xem ba cháu có thể giúp nhà họ Tố chúng ta nói đỡ được không? Chuyện này thì e rằng hơi khó. Thiên Hạo, ba chúng ta lợi hại như vậy, tập đoàn Tôn Thị chắc chắn sẽ nể mặt ba chúng ta chứ. Anh cứ coi như là giúp nhà chúng ta một việc. Vậy được rồi, anh gọi điện cho ba. Alo ba. Alo Thiên Hạo, mọi chuyện tiến triển thế nào rồi? Chuyện là thế này, nhà họ Tố gặp chút rắc rối, muốn nhờ bà giúp một tay. Sao nhà họ Tố cứ 3 ngày 2 bữa lại gặp nhiều rắc rối thế nhỉ? Cái nhà xưởng đó còn lấy được không? Nhà họ Tố và tập đoàn Tôn Thị đã đàm phán một vụ làm ăn, kết quả bị phá hỏng rồi. Bây giờ tình hình khá căng thẳng. Tao cử mày đến nhà họ Tố là để lao vụ nhà xưởng ở Nam Sơn Bình, chứ không phải đi làm đứng cứu thế. Con biết rồi, ba cho con thêm chút thời gian, lúc thì tư cách vào Vạn Thành, lúc thì vé vào cửa đám cưới đại gia. Tao chỉ là thằng bán thuốc thôi. Mày tưởng tao có bản lĩnh thông thiên hả? Con biết rồi ba. Này Thiên Hạo, Thiên Hạo, chuyện tập đoàn Tôn Thị này có ổn thỏa không? Ba, đừng lo nữa. Ba của Thiên Hạo lợi hại như vậy, ở cái Khánh Thị này còn có chuyện gì không giải quyết được sao? Đúng vậy. Mọi người xem đi, con đã nói ba chồng tương lai của con sẽ không khoanh tay đứng nhìn mà không cứu. Thật sự tưởng nhà họ Trương chúng ta cái gì cũng làm được sao? Nếu không phải vì miếng đất của nhà họ Tố các người, tao thật sự muốn đá mày. Thiên Hạo, thật sự cảm ơn cháu rất nhiều. Lúc nào rảnh mời ba cháu ra ngoài, ông sẽ trực tiếp cảm ơn ông ấy. Tại sao? Tại sao? Rõ ràng tôi đã rất cố gắng rồi. Sao mọi người vẫn đối xử với tôi như vậy? Tại sao lại muốn đẩy tôi vào đường cùng? Muốn khóc thì cứ khóc đi. Khóc xong rồi mọi chuyện sẽ qua thôi. Nhà họ Tố, các người đợi đấy cho tôi. Cô út, lâu rồi không gặp. Tố Vân Thanh, con nhớ cô lắm. Buông tôi ra, tôi đến đây là để tìm các người tính sổ. Tiêu Thần đâu? Bảo cái tên vô dụng đó ra đây cho tôi. Cô út, cô út, đừng gọi tôi là cô út. Tôi không có cái loại cháu rể vô dụng như cậu. Cô út, đã nhiều năm không gặp, sao cô lại đối xử với gia đình con lạnh nhạt như vậy? Gia đình các người, xem ra các người quả nhiên là đã tổ chức đám cưới rồi. Được, vậy tôi hỏi con, tại sao không giúp nhà họ Tố ký hợp đồng với tập đoàn Tôn Thị? Cô út, Tiêu Thần anh ấy nói, Tiêu Thần thậm chí còn không phải người nhà họ Tố mà con lại nghe lời hắn sao? Xem ra Thi Mạn nói không sai, con quả nhiên là bị hắn bỏ bùa mê rồi. Cô út, cô đừng nghe Thi Mạn nói, tôi không muốn nghe con giải thích. Tôi chỉ hỏi con một câu, nếu con còn cho rằng mình là người nhà họ Tố thì hãy ký hợp đồng với tập đoàn Tôn Thị cho tôi ngay bây giờ, lập tức. Cô út, cô út, nhặt được bên đường để lại cho ăn mày. Hồi nhỏ ba mẹ em mất sớm, là cô út một mình
Bất chấp sự can ngăn của mọi người, nuôi em khôn lớn. Cô ấy dạy em đọc sách, dạy em viết chữ. Thậm chí tất cả tài năng, thiết kế thời trang của em cũng là do cô ấy dạy. Có thể nói, cô út chính là mẹ của em. Thật ra, ngày cưới hôm đó, em mong muốn nhất là cô út có thể đến dự. Nhưng cô út, từ khi gả ra nước ngoài, thì em không còn gặp lại cô ấy nữa. Cho nên, em đã quyết định buông bỏ oán hận với nhà họ Tố và đi ký hợp đồng cho nhà họ Tố. Sao? Cô út là người tốt nhất với em trên đời này. Em không muốn làm cô ấy khó xử. Vậy thì làm theo ý em đi. Nhưng không phải anh muốn tính sổ Tố Thi Mạn sao? Anh quả thật ban đầu có ý định này. Tuy nhiên, bà xã đại nhân đã bỏ qua mọi chuyện rồi. Anh là đàn ông con trai, mà còn so đo tính toán, thì chẳng phải trông anh rất hẹp hòi sao? Anh vốn dĩ đã hẹp hòi rồi. Này Tiểu Thảo, đồ chơi ở đâu ra vậy? Ở trong cái túi đó. Trong túi. Đồ chơi này trông mới quá. Nhìn xem, nhãn mác còn chưa tháo ra kìa. Không phải nói là nhặt được bên đường sao? Để em xem thử. Có 102, đúng là có 102. Xem ra cô út vẫn chúc phúc cho chúng ta. Người phụ nữ này thật thú vị. Được rồi, Uyển Thu, chúng ta đi ăn cơm. Ăn cơm xong, rồi chúng ta cùng đi ký hợp đồng. Gia chủ, đến rồi. Cô Uyển Thu đã về rồi. Thật sao? Uyển Thu thật sự biết đường về rồi sao? Uyển Thu, thế nào rồi? Hợp đồng ký được chưa? Ông nội, hợp đồng đã ký xong rồi. Tốt quá. Nhà họ Tôn không làm khó chị sao? Không, Tôn tổng rất khách sáo với chúng tôi. Hợp đồng ký rất thuận lợi. Thật hay giả vậy? Tôn Trọng Hoa thân là chủ tịch tập đoàn Tôn Thị. Cho dù ông ấy có hiểu lý lẽ đến đâu, cũng không cần phải khách sáo với chị như vậy được. Thôi đi. Hợp đồng. Ông nội. Em. Tố Uyển Thu, chuyện này chị vất vả rồi. Dự án này cứ giao cho em phụ trách đi. Hợp đồng giao chị ký. Dựa vào cái gì mà giao cho em phụ trách? Chỉ dựa vào việc em là người phụ trách bộ phận kinh doanh của tập đoàn Tố Thị. Em có thể cho chị quay lại công ty, cũng có thể khiến chị cút ra ngoài lần nữa. Ông nội, như vậy không công bằng. Rõ ràng ông đã hứa với cháu rằng chỉ cần ký được hợp đồng này, dự án này sẽ giao cho cháu phụ trách. Uyển Thu, đúng là ông đã nói như vậy thật. Nhưng mà Thi Mạn nói cũng có lý. Cháu cứ yên tâm làm tốt công việc của bộ phận thiết kế đi. Dự án này cứ giao cho Thi Mạn phụ trách. Thật là nực cười. Mấy người các người, tên ăn mày thối. Anh cười cái gì? Ở đây làm gì có chỗ cho anh nói chuyện. Tôi cười sự tham lam của các người. Cười cái lũ các người bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh. Nhìn các người xem, nhìn bộ mặt giả tạo của các người. Xấu xí thô bỉ, cực kỳ đáng khinh. To gan. Mày dám chửi thêm một câu nữa, tao tát vỡ mồm mày. Phiền anh xem kỹ. Bên trong hợp đồng có viết đấy, một điều khoản quy định rõ ràng. Nếu Tố Uyển Thu không phạm sai lầm lớn, thì hợp đồng này từ đầu đến cuối, người phụ trách là Uyển Thu nhà chúng ta. Nếu muốn thay đổi người phụ trách, hợp đồng được chấm dứt ngay lập tức. Tố Uyển Thu, cái đầu tiện nhân này, mày dám giở trò với tao. Mày, các người bất nhân thì không thể trách chúng tôi bất nghĩa. Mày được lắm. Tức
tức điên tôi rồi. Tố Uyển Thu, cái đồ đàn bà này, bình thường giả vờ, ngây thơ khờ khạo. Thật là tức điên tôi rồi. Dự án này, nhất định không thể giao cho nó làm. Em vất vả lắm, mới dẫm nó xuống được. Sao có thể để nó bò lên được? Nhưng mà anh lại, có một cách. Cách gì? Nói mau. Trên hợp đồng có ghi, khi Tố Uyển Thu không gặp vấn đề gì, cô ấy vẫn sẽ phụ trách. Vậy nếu như cô ấy phạm sai lầm thì sao? Cô út, sao cô lại đến đây? Tiện đường ghé qua xem sao. Đúng rồi, hợp đồng của tập đoàn Tôn Thị đã ký chưa? Ký rồi. Hơn nữa ông nội đã chuẩn bị cho cháu tiếp quản dự án này. Như vậy cũng coi như song hỷ lâm môn rồi. Song hỷ lâm môn? Tiêu Thần, 2 ngày nữa cậu đi làm một việc. Được, việc gì? Cậu với Uyển Thu nhà chúng tôi ly hôn đi. Cô ơi, cô đang nói linh tinh gì vậy? Uyển Thu, chẳng lẽ con thật sự muốn treo trên một cái cây sao? Hắn ta chỉ là một tên ăn mày, một kẻ không tiền, không thế lực. Nhưng anh ấy là ba của Tiểu Thảo, là người đã bái thiên địa, kết hôn với con. Ba có thể thay, chồng cũng có thể đổi. Ngày mai sẽ có một đối tượng xem mắt, con đi gặp một chút đi. Con không gặp, không được. Chuyện này nhất định phải nghe lời cô. Cô ơi. Tiểu Thảo, con có thích bà cô này không? Con vậy là ý gì? Bà cô tuy trông có vẻ hung dữ, nhưng sẽ tặng quà cho Tiểu Thảo, sẽ làm đồ ăn ngon cho Tiểu Thảo, nên Tiểu Thảo không ghét cô ấy. Ba sẽ lại rời xa con và mẹ sao? Không đâu, ba sẽ không bao giờ rời đi nữa. Xin hỏi, Trần Văn Hào? Ai là cô Tố Uyển Thu? Anh là? Tôi đến xem mắt. Văn Hào phải không? Mau mời ngồi. Còn ngây ra đó làm gì? Mau chào hỏi người ta đi chứ. Không sao, chúng ta gọi món trước đi. Rồi, được. Uyển Thu, nhà Văn Hào là làm ăn buôn bán ngọc thạch, là hàng đầu ở Giang Thành đó. Hơn nữa ở Khánh Thị chúng ta, nữ hoàng trang sức Liễu Tiểu Ngọc còn là mẹ đỡ đầu của cậu ấy đấy. Ai? Liễu Tiểu Ngọc? Đương nhiên rồi. Dì Thanh quá khen rồi. Nhà chúng cháu cũng chỉ bán chút mã não phỉ thúy thôi. Một năm ấy lợi nhuận cũng chỉ 20 triệu thôi, chẳng kiếm được bao nhiêu tiền. Một lát ăn cơm xong, chúng ta đến cửa hàng của mẹ đỡ đầu anh dạo chơi nhé. Cứ tùy ý chọn, anh trả tiền. Sao chúng tôi dám nhận chứ? Tố Uyển Thu, con đủ rồi đấy. Có gì mà buồn cười chứ? Uyển Thu không phải vì gặp anh Trần mà cười, mà cười là vì thân phận của anh Trần. Anh Trần, anh thật sự là con nuôi của Liễu Tiểu Ngọc sao? Cậu đến làm gì? Đương nhiên là đến tìm vợ tôi rồi. Vị này là ai? Tôi quên tự giới thiệu. Tôi là chồng của Tố Uyển Thu. Tôi tên là Tiêu Thần, là chồng cũ. Chồng cũ, Tiểu Trần. Cậu đừng bận tâm nhé. Vài ngày nữa, cậu ta sẽ cùng Uyển Thu nhà chúng tôi làm thủ tục ly hôn rồi. Thì ra là chồng cũ. Không sao đâu, tôi sẽ không bận tâm đâu. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã thích cô ấy. Chúng ta quay lại chủ đề lúc nãy. Anh Trần, anh thật sự là con nuôi của Liễu Tiểu Ngọc sao? Lạ thật, Liễu Tiểu Ngọc mới hơn 30. Tôi nhìn anh, ít nhất cũng phải hơn 30 rồi. Anh là ba nuôi của Liễu Tiểu Ngọc. Tiêu Thần, cậu nói linh tinh gì đấy? Tiểu Trần nhà người ta năm nay mới 25 tuổi. 25? Anh đây là chắc tiêm thuốc kích thích tăng trưởng rồi quá. Tên ăn mày thối tha, cậu câm miệng lại cho tôi. Tiểu Trần, cậu tuyệt đối đừng bận tâm nhé. Vài ngày nữa, cậu ta sẽ lập tức biến mất hoàn toàn khỏi Uyển Thu. Anh Trần,
Cảm ơn vì sự yêu thích của anh, nhưng tôi đã kết hôn rồi và có một cô con gái. Chúng ta không thể nào. Tiêu Thần phải không? Nghe nói anh là một tên ăn mày. Anh nghĩ anh xứng đáng với cô gái ưu tú như vậy sao? Nếu tôi là anh, sẽ chủ động rời xa Uyển Thu. Bởi vì ăn mày căn bản không xứng đáng có tình yêu. Chỉ có tôi mới có thể mang lại hạnh phúc cho Uyển Thu. Dựa vào đâu mà nói vậy? Viên mã não đỏ phương Nam này trị giá 16 vạn. Viên ngọc lục bảo này trị giá 32 vạn. Viên thủy tinh lão khanh này trị giá 30 vạn. Sợi dây chuyền vàng dòng này 100 gram trị giá 18 vạn. Anh có gì? Anh có thể cho Uyển Thu cái gì? Ai cho cậu uống đấy? Sao vậy? Thấy Tiểu Trần nhà người ta gia tài bạc vạn, cậu tự ti rồi phải không? Tiểu Trần nhà người ta có thể tặng cho Uyển Thu nhà chúng tôi đồ trang sức hàng hiệu trị giá mấy triệu. Còn cậu thì sao? Chỉ có thể tặng loại hàng rẻ tiền ở vỉa hè này. Loại đồ bỏ đi này, sao anh có thể so với Tiểu Trần được? Cô đừng nói vậy. Dù thế nào đi nữa cháu cũng sẽ không ly hôn với Tiêu Thần đâu. Con bé này, sao con bướng thế hả? Tiểu Trần, cháu sao vậy? Dì Thanh, cháu đi vệ sinh một lát. Alo, mẹ nuôi, con là Văn Hào. Chuyện gì vậy? Con muốn hỏi một chút. Lần trước mẹ nói báu vật trấn tiệm của Phỉ Thúy Lâu chúng ta, trái tim thiên thần đã được bán rồi. Người mua có phải họ Tố không? Không họ Tố, họ Tiêu. Sao con đột nhiên hỏi chuyện này? Không có gì, không họ Tố là tốt rồi. Cậu ấy tuy không họ Tố, nhưng vợ cậu ấy hình như họ Tố. Tên là Tố Uyển Thu gì ấy. Alo, Văn Hào. Con sao vậy? Mẹ nuôi, con hình như gây họa rồi. Hôm nay con đến xem mắt. Đối tượng xem mắt hình như tên là Tố Uyển Thu. Cái gì? Trần Văn Hào, có phải con không muốn sống nữa rồi phải không? Dám cả gan nhắm vào vợ của anh Tiêu. Con cũng biết trước đâu. Là cô út của cô ấy bảo con đến. Nếu con mà biết, con cũng không dám. Mẹ nuôi, vậy bây giờ con phải làm sao? Sao mẹ biết được? Trần Văn Hào, mẹ cảnh cáo con muốn đi đời thì không sao, nhưng đừng kéo mẹ theo. Món đồ này của cậu giả quá rồi đấy. Cái này còn rơi cả vụn ra kia. Mày có phải chán sống không? Đổi cọng này của tôi với của cậu nhé. Tiểu Trần, cháu sao vậy? Không khỏe hả? Mau uống chút nước đi. Không cần đâu dì Tố. Cháu thấy anh Tiêu và Uyển Thu đơn giản là trời sinh một cặp trai tài gái sắc, xứng đôi vừa lứa. Cái gì? Thật mà dì Tố. Dì cứ thật sự nhẫn tâm chia rẽ họ sao? Tiểu Trần, sao vậy? Cháu bị cửa đập vào đầu hả? Thực ra dì Tố, cháu còn một chuyện muốn thú nhận. Nhà chúng cháu thực ra đã sớm phá sản rồi. Cháu bây giờ chỉ là cố làm ra vẻ giàu có. Dì xem, cái mã não nam hồng này thực ra chỉ là đá cuội màu đỏ. Còn cái ngọc lục bảo này chỉ là vỏ chai thủy tinh. Mấy thứ này cộng lại chưa đến 100 tệ. Còn nữa, cái dây chuyền vàng này còn bị phai màu rồi. Toàn là đồ giả. Tiểu Trần, cháu đây là... Cho nên, dì tuyệt đối đừng ép anh Tiêu và Uyển Thu ly hôn nhé. Họ chính là một cặp trời sinh mà. Cái đó, cháu có việc rồi, xin phép đi trước. Anh Tiêu, Uyển Thu, tôi chúc hai người trăm năm hạnh phúc, sớm sinh quý tử nhé. Này Tiểu Trần, cô út, đừng bày trò quái gở như này nữa. Chuyện này quá không đáng tin cậy.
Được rồi Uyển Thu. Vậy con cứ ở với cái tên ăn mày thối đó cả đời đi. Chuyện của hai người sau này đừng kêu tôi quản nữa. Cô út. Cô Thi Mạn, hôm nay mời tôi đến nơi này. Lý Tường, có chuyện gì không? Tập đoàn Tôn Sắc nhập một lô vải. Ông là người phụ trách nhận hàng và kiểm hàng. Hy vọng chú Lý lúc đó có thể nương tay một chút. Không được, tuyệt đối không được. Cô Uyển Thu đã nói rồi, dự án lần này rất quan trọng, tuyệt đối không được xảy ra sai sót dù chỉ một chút. Tố Uyển Thu cô ta là cái thá gì chứ? Chú Lý, chỉ cần chú đồng ý, lợi ích thì đương nhiên sẽ không thiếu phần chú. Cô Thi Mạn, tôi biết cô và Uyển Thu có mâu thuẫn, nhưng dự án này tôi khuyên cô đừng có ý đồ xấu. Nếu không, cô sẽ không gánh nổi hậu quả đâu. Chuyện hôm nay tôi coi như chưa xảy ra. Sau này tôi cũng không muốn nhìn thấy nữa. Nếu không, tôi sẽ đến chỗ chủ tịch để tố cáo cô. Ông muốn tố cáo tôi hả? Nếu ông làm vậy, tôi nhất định sẽ kéo ông theo. Chuyện này liên quan gì đến tôi? Những năm qua ông ở công ty làm những chuyện đó, ông nghĩ tôi không biết sao? Nếu bản tiểu thư không có chút át chủ bài thì có đến tìm ông giúp đỡ sao? Cô biết những gì? Ông là người đã 50 tuổi rồi, trên có già dưới có trẻ. Nếu tôi nói ra việc ông bỏ bê công việc, nhận hối lộ thì sao? Ông nghĩ ông sẽ phải ngồi tù bao nhiêu năm? Tố Thi Mạn, cô đừng quá đáng. Tôi đang ép ông đấy. Làm hay không, tự ông chọn đi. Một là nhặt tấm sách lên, cầm chai thuốc này, làm theo lời tôi nói. Hai là tôi sẽ đi tố cáo ông. Chúc mừng chú Lý, chú vừa đưa ra một quyết định rất đúng đắn. Hy vọng là vậy. Thế nào Thi Mạn? Kế của anh không tệ chứ? Lúc quan trọng vẫn phải nhờ đến anh. Đúng rồi, anh nói chai thuốc đó thật sự thần kỳ vậy sao? Đương nhiên rồi, nhà anh là dòng dõi y học cổ truyền. Chai thuốc độc đó chỉ cần ngâm lô vải đó một lần, bất cứ ai mặc quần áo làm từ lô vải đó, nhẹ thì dị ứng, nặng thì khó chịu đến mức không chịu nổi. Tốt, vậy em sẽ chờ xem kịch hay. Chị Uyển Thu, mấy bản thiết kế thời trang này xin chị xác nhận lần cuối, gửi cho bộ phận sản xuất, bắt đầu sản xuất ngay hôm nay. Giám đốc Uyển Thu, đây là bảng dự kiến số lượng sản phẩm đặt hàng của các cửa hàng quần áo tại các trung tâm thương mại lớn, xin ngài ký tên. Giám đốc Uyển Thu, có một ông lão tự xưng là Tố Trấn Hùng, chỉ đích danh muốn gặp cô. Ông Tư, sao ông lại đến đây? Uyển Thu, Tố Trấn Hùng. Ông Tư đã không còn đường lui rồi, cháu nhất định phải giúp ông nhé. Ông Tư uống nước đi, đừng vội, từ từ rồi nói. Uyển Thu, kể từ khi Trung tâm Thương mại Quốc tế Vạn Thành được xây dựng lên, chính là tai họa diệt vong đối với những doanh nghiệp vừa và nhỏ chúng tôi. Tại sao lại nói như vậy? Bởi vì các doanh nghiệp lớn đã độc quyền tất cả các ngành nghề ở Khánh Thị. Xưởng may của ông Tư là một doanh nghiệp nhỏ, bây giờ nửa năm rồi vẫn chưa nhận được đơn hàng nào. Uyển Thu, nếu không phải ông Tư, đã không còn đường nào khác, ông cũng sẽ không mặt dày đến cầu xin cháu. Ông Tư, ông cứ đứng dậy đã. Uyển Thu, ông biết cháu bây giờ đang phụ trách hợp tác với tập đoàn Tôn Thị. Con xem có thể chia bớt đơn hàng của tập đoàn Tôn Thị không? Cho chúng tôi làm. Ông Tư, cháu bên này không có vấn đề gì, nhưng chuyện này nhất định phải có ông nội đồng ý mới được. Vậy thì chúng ta cùng đi tìm ông nội nói chuyện một chút. Không cần tìm tôi đã đến rồi. Ông nội, ông Tư ông ấy im miệng.
Ở đây có phần cho mày nói sao? Lão Tứ, anh vừa nghe Thi Mạn nói em đang gặp khó khăn. Anh hai, em thật sự không chống đỡ nổi nữa rồi. Nhà máy, mấy chục người cần tiền lương. Trong nhà, mười mấy miệng ăn cần cơm. Nếu em không phải đã không còn đường nào khác, em cũng sẽ không đến cầu xin anh. Và Uyển Thu hiểu, rất hiểu. Ông Tư xem này, ông khó khăn lắm mới đến một chuyến. Hay là chúng ta cùng đi ăn cơm một bữa? Tôi không đói. Tôi đến là để cầu xin đơn hàng. Ông Tư, có vài chuyện có thể ông không rõ. Bây giờ tập đoàn Tố Thị cũng đang đối mặt với khủng hoảng tài chính. Ông nội cũng không muốn làm khó ông, cho nên đặc biệt bảo bộ phận tài chính của công ty chuyển vào tài khoản của ông 100.000 tệ. Lão Tứ, khả năng của anh đây cũng có hạn thôi. Trước tiên chuyển cho em 100.000 tệ, em cứ dùng tạm để giải quyết việc gấp. Anh hai, em không phải đến vay tiền. Anh rất muốn giúp em, nhưng khả năng của anh cũng có hạn mà. Tố Trấn Quốc, anh coi tôi là gì vậy? Lúc trước, tập đoàn Tố Thị của các anh khi gặp khó khăn, tôi đã dốc hết tất cả gia sản nhà tôi, gom góp mãi mới đủ 500.000. Anh lại nhảy mãi, nói nhiều như vậy, không phải lại muốn tiền sao? Thi Mạn, vay thêm 100.000 nữa, dưới danh nghĩa của ông, cùng nhau đưa cho ông ấy. Không cần. Khẩu vị của tôi không tốt, tôi không ăn. Đồ bố thí. Xin cáo từ. Ông Tư, ông Tư, ông nội, Thi Mạn, ông Tư dù sao cũng là người thân ruột thịt của chúng ta. Các người làm như vậy có phải là quá đáng lắm rồi không? Người thân gì chứ? Kể từ khi ông nội phân chia gia sản với ông ấy xong, chúng ta sớm đã là hai nhà riêng rồi. Cho dù là hai nhà riêng, ông Tư dù sao cũng có ơn lớn với tập đoàn Tố Thị chúng ta. Đơn hàng của tập đoàn Tôn Thị nhiều như vậy, chia cho ông ấy một chút thì có sao đâu. Lão già họ Tố này rõ ràng là thấy tập đoàn Tố Thị và tập đoàn Tôn Thị có dự án lớn, muốn đến một cách trơ trẽn, chia một phần lợi lộc mà thôi. Rõ ràng là em lấy bụng tiểu nhân để đo lòng quân tử. Em bụng tiểu nhân sao? Hôm nay nếu như đưa đơn hàng này cho ông ấy, ngày mai sẽ có người thứ hai, người thứ ba, thậm chí vô số người muốn đến lấy đơn hàng này. Cho hay là không cho đây? Chị, tập đoàn Tố Thị không đến lượt chị làm chủ. Ông Tư, thật sự ngại quá, cháu không giúp được gì cho ông. Không sao đâu, Uyển Thu. Ông Tư không trách cháu. Lòng người thay đổi, có những người trở mặt ngay trước mắt. Uyển Thu, cháu là một đứa trẻ ngoan. Nghe ông khuyên một câu, có thể đi thì đi, tìm một nơi phù hợp với cháu. Alo, ông nội. Tố Uyển Thu, mày đi xó nào rồi? Lập tức cút về đây cho tao. Ông nội, xảy ra chuyện gì vậy? Tố Uyển Thu, mày xem mày đã làm chuyện gì này? Sao có thể thế này? Tố Uyển Thu, ông nội tin tưởng chị như vậy, giao cả dự án cho chị làm. Đây chính là thứ quần áo chị phụ trách sản xuất ra đấy hả? Không thể nào, chị đặt đều là vải chất lượng cao. Những thứ này toàn bộ đều là vải kém chất lượng có độc. Đã có rất nhiều người xuất hiện triệu chứng dị ứng da rồi, thậm chí có những trường hợp nghiêm trọng đã bị đưa đến bệnh viện rồi đấy. Chị có biết điều này đối với tập đoàn Tố Thị của chúng ta có tổn thất lớn đến mức nào không? Ông nội, không phải như vậy đâu. Dự án của nhà họ Tôn, cháu luôn tự mình làm, kiểm soát chặt chẽ, tuyệt đối không thể nào xuất hiện vấn đề chất lượng. Trong chuyện này chắc chắn là có hiểu lầm. Bằng chứng rõ ràng, chị còn dám chối cãi sao? Chị không có.
Con nói là không có hả? Chị thật sự không có. Chị còn dám nói thế hả? Tôi dám động vào vợ tôi, chán sống rồi. Em không sao chứ, Uyển Thu? Sao anh lại đến đây? Tiểu Thảo mãi không đợi được, bảo anh đến đón em sau giờ làm. Không ngờ lại gặp phải chuyện này. Cái tên ăn mày thối tha này, anh lại đánh tôi. Vì cô đáng bị đánh. Ông ơi, không phải cháu gây chuyện. Cháu vì vợ cháu mà nói một lời công bằng, sự việc còn chưa sáng tỏ. Đừng để bị một số người cố ý dẫn dắt sai lệch mà đổ oan cho người tốt. Ông ơi, đây căn bản không phải là lô vải mà cháu đã đặt. Đây chắc chắn là có người muốn hãm hại cháu. Vậy mày nói xem ai hãm hại mày? Chú Lý, chuyện thu mua vải vóc luôn là chú phụ trách. Chú nói xem, rốt cuộc chuyện này là sao? Tố Uyển Thu, cô hỏi tôi là sao hả? Thưa chủ tịch, tôi không thể không báo cáo với ngài. Mới mấy ngày trước, cô Uyển Thu bảo tôi nhận một lô hàng, nói là sản phẩm miễn kiểm tra, còn nhét cho tôi 5.000 tệ. Bây giờ tôi mới biết cô đây là đưa hối lộ. Lý Tường, chú vu khống. Cô dám làm, sao lại không dám thừa nhận? Thưa chủ tịch, chuyện này ảnh hưởng quá tệ. Người phụ trách dự án này cần phải thay đổi. Đồng thời, Tố Uyển Thu không thể ở lại công ty nữa. Tất cả những chuyện này, Tố Uyển Thu, cô tự mình gánh chịu. Lòng lang dạ sói, không ngờ nhà họ Tố lại có một kẻ vong ân bội nghĩa như cô. Nhà họ Tố chúng ta tin tưởng cô như vậy, giao cho cô nhiệm vụ quan trọng như thế này, sao cô lại gây ra một rắc rối lớn như vậy? Ông nội, đừng gọi tao là ông nội. Tao không làm ông nội của mày nổi. Chuyện này, nếu nhà họ Tôn truy cứu, đi tù, mày tự đi một mình. Bồi thường, mày tự bồi thường một mình. Chuyện này không liên quan gì đến nhà họ Tố chúng tôi cả. Trời gây nghiệp còn có thể tha thứ, người gây nghiệp thì không thể sống nổi. Tố Uyển Thu, chị cứ chờ mà đi tù đi. Alo, tôi là Tiêu Thần. Vâng, anh Tiêu. Rốt cuộc là sao? Là thế này, tập đoàn Tố Thị nộp một lô quần áo đã xuất hiện vấn đề, chất lượng nghiêm trọng. Tôi đã cho người mang đi xét nghiệm rồi, phát hiện trong vải có chứa chất độc hại, rất dễ gây dị ứng da. Chuyện này đối với bên Tôn Thị các anh ảnh hưởng có lớn không? Rất lớn. Nhưng anh Tiêu yên tâm, tôi đã cố gắng hết sức để dìm chuyện này xuống rồi. Vì dự án này là do chị dâu phụ trách, tôi cũng chưa từng dám đưa ra bất kỳ yêu cầu nào với tập đoàn Tố Thị. Bây giờ tôi cần cậu soạn lại 2 bản hợp đồng. Một là mọi giao dịch kinh doanh với tập đoàn Tố Thị đều phải chấm dứt hết cho tôi. 2 là ký lại hợp đồng kinh doanh mới với vợ tôi Tố Uyển Thu. Tố Uyển Thu, Tố Uyển Thu, con ra đây cho cô. Con xem con, bây giờ thành ra cái bộ dạng này, không ra người không ra ma. Con chỉ vì một chút tiền hoa hồng nhỏ nho như vậy mà làm ra chuyện thất đức hại người như thế hả? Cô út, con không có. Nếu con không có, tại sao cả công ty mọi người đều mắng con? Từ nhỏ cô đã dạy con người dù nghèo khó đến đâu cũng không được làm những chuyện trái lương tâm. Con đã nói là con không làm. Là Lý Tưởng cấu kết với người trong công ty hãm hại con. Con nói bậy. Lý Tưởng ở công ty hơn 20 năm rồi, tại sao ông ấy phải hãm hại con? Trên thế giới này, một người hãm hại một người khác là vì tranh giành danh lợi, hoặc là do lòng tham chi phối. Em và ông ấy thuộc các bộ phận khác nhau, không có tranh giành danh lợi. Vậy thì còn một loại khác nữa, Tố Thi Mạn. Cô út, Uyển Thu là do chính tay cô nuôi dưỡng lớn lên. Cô nghi ngờ nhân phẩm của nó, vậy thì cô hãy nghi ngờ nhân phẩm của chính cô đi. Uyển Thu ngay cả lúc khó khăn khốn khổ nhất cũng chưa từng bán rẻ linh hồn của mình. Sao bây giờ cô ấy có thể vì một chút tiền hoa hồng mà đánh đổi cả tương lai tươi sáng của mình chứ? Cô út, cô đi đâu vậy? Cô đi đòi lại công bằng cho con.
Đây không phải Vân Thanh sao? Lâu rồi không gặp. Cái tên họ Lý kia, tại sao ông lại hãm hại Uyển Thu? Hãm hại Uyển Thu? Đó là do cô ta tự làm tự chịu. Không thể nào. Nhân phẩm của Uyển Thu tôi rõ nhất. Bây giờ ông lập tức về công ty giải thích, trả lại sự trong sạch cho Uyển Thu. Đi. Trong sạch? Cô đang đùa đấy hả? Ông dám đánh tôi? Cô là cái thá gì chứ? Dám đến đây chất vấn tôi? Vậy là ông thừa nhận rồi. Tố Vân Thanh, tôi nói cho cô biết, cô đừng có ở đây nói bậy nói bạ với tôi. Nếu ông không làm chuyện mờ ám thì bây giờ lập tức về công ty, nói rõ sự thật cho mọi người biết, tránh ra đi. Cái đồ đàn bà thối tha, vừa ngu vừa đần này, giống hệt loại cá mè một lứa với Tố Uyển Thu. Cô muốn biết sự thật sao? Được, tôi nói cho cô biết. Chuyện này từ đầu đến cuối đều là một cái bẫy. Cô biết chưa? Biết rồi thì cô làm được gì? Tôi nào? Tôi với ông, tôi liều mạng với ông. Tôi sẽ báo cảnh sát, bắt các người. Bắt hết các người lại. Vân Thanh, cô có bằng chứng không? Dám đụng đến người nhà của tôi, mày có mấy cái mạng? Cô Út, cô đứng yên ở đây, tôi giúp cô chút giận. Vừa nãy là tay nào đánh cô Út của tôi? Không nói. Vậy thì hai cái tay đó tôi phế hết dùm ông nhé. Nói xem ai phái đến. Tôi không nói. Là Tố Thi Mạn. Ông nói gì? Là Tố Thi Mạn. Cô ta cho tôi 20 vạn, bảo tôi rắc một ít thuốc nước vào lô vải đó. Lý Tường, đồ vong ơn bội nghĩa. Uyển Thu ở công ty đã đối xử với ông thế nào ông quên rồi sao? Tôi cũng không còn cách nào khác. Chuyện này Tố Thi Mạn cô ta có bằng chứng. Tôi hối lộ và nhận hối lộ. Nếu tôi không giúp cô ta sẽ kiện tôi. Tôi thật sự bị ép buộc. Cô Út, chuyện này đã sáng tỏ rồi. Cô nói xem phải làm thế nào. Tôi nghe cô. Đi, thay Uyển Thu lấy lại công bằng. Tố Uyển Thu, sao các người lại đến? Con danh khốn nạn này, hóa ra lòng dạ rắn rết. Vì lợi ích cá nhân lại dám hãm hại Uyển Thu. Lần này sẽ quyết định sự sống còn của tập đoàn Tố Thị. Ba, chuyện này con đã điều tra rõ ràng rồi. Là Thi Mạn thông đồng với Lý Tường, cố ý vu khống hãm hại Uyển Thu. Cô Út, cô không có chứng cứ. Đây là phỉ báng, phải chịu trách nhiệm pháp luật. Phỉ báng? Được, người liên quan đang ở đây, vậy thì nói cho rõ ràng đi. Bây giờ tôi cho phép anh đến bệnh viện nối xương bị gãy lại. Chúng tôi ở công ty đợi anh đến làm rõ. Đương nhiên anh cũng có thể không làm theo, hoặc là nhân cơ hội bỏ trốn. Nhưng nếu để tôi bắt được anh, từng cái xương trên người anh tôi sẽ bẻ từng cái một. Vâng, được. Nói. Chủ tịch, tôi sai rồi. Chuyện này không liên quan đến cô Uyển Thu. Là cô ta. Là cô Tố Thi Mạn. Là cô Tố Thi Mạn ép tôi làm. Là cô ta muốn hãm hại cô Uyển Thu. Lý Tường, rốt cuộc ông đã nhận bao nhiêu hối lộ từ Tố Uyển Thu, lại dám vu khống tôi như vậy? Ông nội, ông đừng tin lời ông ta. Ông nội, chú Lý không nhận hối lộ gì từ cháu. Lời chú ấy nói là thật. Chị nói bậy. Dự án này luôn là do chị phụ trách. Chị chỉ là sợ người khác nói chị ăn tiền hoa hồng nên mới đổ hết tội lỗi lên người cháu. Ông nội, Uyển Thu, cháu quá làm ông thất vọng rồi. Ông ơi, ý ông là sao? Cháu tự xem lại đi. 6 năm trước cháu đã hủy hôn, rồi đi theo một tên ăn mày hôi hám. 6 năm sau lại nhận tiền hối lộ, mua chuộc lòng người, khiến Tố gia chúng ta rơi vào cảnh vạn kiếp bất phục. Tố Trấn Quốc, bà bị lẫn rồi hả?
Ba lôi chuyện 6 năm trước ra làm gì? Thái độ của ông, cháu đã hiểu rõ rồi. Dù cháu nói gì hay làm gì, đúng hay sai, ông cũng sẽ không tha thứ cho lỗi lầm 6 năm trước của cháu. Cho dù chuyện này đã rõ như ban ngày chính là Tố Thi Mạn làm, ông vẫn sẽ nói giúp cho cô ta. Tại sao? Bởi vì chồng của Tố Thi Mạn là Trương gia Bách Thảo Đường, còn chồng của con chỉ là một tên ăn mày. Câm miệng, toàn nói bậy. Uyển Thu, cái tát này con nhận rồi. Ông ơi, hy vọng sau này ông có thể giữ gìn sức khỏe. Tha thứ cho Uyển Thu, không thể phụng dưỡng ông. Uyển Thu, được lắm. Tố Trấn Quốc, ông bây giờ lại trở nên không phân biệt phải trái như vậy. Uyển Thu đi rồi, vậy tôi Tố Vân Thanh cũng không cần ở lại nữa. Đi, đi hết đi. Đi rồi thì đừng bao giờ quay lại nữa. Không hay rồi, tập đoàn Tôn Thị gửi tin đến, muốn chấm dứt mọi hợp tác với chúng ta. Cái gì? Ba, chủ tịch. Tố Uyển Thu, cô đúng là tiện nhân. Tất cả chuyện này đều là do cô đã tính toán trước, đúng không? Tôi lại làm sao? Tập đoàn Tôn Thị đã gửi tin đến chấm dứt mọi hợp tác với Tố gia chúng ta, mà chuyển sang hợp tác riêng với một mình cô. Vậy thì sao chứ? Liên quan gì đến các người? Hai người các người luôn luôn tính kế Tố gia chúng tôi. Các người đều là những kẻ ăn cây táo rào cây sung, những kẻ xấu xa vong ơn bội nghĩa. Sở dĩ trước đây tôi nhịn cô là vì cô vẫn còn là họ hàng của vợ tôi. Nhưng bây giờ Uyển Thu không còn liên quan gì đến Tố gia các người nữa. Cô mà chửi thêm một câu nữa, tôi sẽ tát cô một cái. Các người chờ đấy cho tôi. Tiêu Thần, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Anh đã thay em bí mật liên hệ với Tôn Trọng Hoa, nói rõ đầu đuôi câu chuyện cho anh ấy nghe. Anh ấy rất tức giận với cách làm của tập đoàn Tố Thị, thế là quyết định chỉ hợp tác với một mình em. Hợp tác với em hả? Anh đã nói với anh ấy em quyết định mở một công ty thời trang của riêng mình. Mở công ty hả? Nhưng em không có tiền. Có hợp đồng của tập đoàn Tôn Thị, đảm bảo có lời không lỗ. Đem nó đi thế chấp làm vốn. Đừng nói là 10 triệu, 100 triệu cũng vay về được cho em. Sao anh lại có hợp đồng của tập đoàn Tôn Thị? Không đúng rồi, sao em cứ cảm thấy mình luôn bị anh dắt mũi thế nhỉ? Có sao? Không có sao. Anh lát nữa nói chuyện với em nhé. Anh đi đón Tiểu Thảo trước đây. Anh đứng lại. Cô Uyển Thu, xin lỗi, vừa nãy có chút việc quan trọng nên bị chậm trễ. Tỷ phú Đường, sao ông lại ở đây? Ngân hàng này là do tôi mở. Vâng, hôm nay chúng tôi đến đây là muốn vay tiền ngân hàng để mở công ty. Tốt quá. Muốn vay bao nhiêu? 30 triệu. 30 triệu sao? Nếu không được thì chúng tôi không làm phiền nữa. Cô Uyển Thu khoan đã. Tôi thấy 30 triệu có phải là quá ít không? Tỷ phú Đường nói đúng. 30 triệu thì làm sao đủ được? Tôi thấy nếu vay thì vay 100 triệu. Anh đừng phá rối. Ngài Tiêu nói đúng. Nếu vay thì vay 100 triệu. Nhưng chúng tôi không có bất kỳ tài sản thế chấp nào cả. Chỉ cần dựa vào bản hợp đồng này, tương lai có tư cách gia nhập Vạn Thành đã đáng giá 100 triệu rồi. 100 triệu vay được dễ như thế sao? Vẫn không tin sao? Em chỉ là cảm thấy vay ngân hàng ở Khánh Thị từ khi nào lại trở nên đơn giản như vậy? Tố Uyển Thu, con đàn bà phản bội, ăn cháo đá bát, hại Tố gia chúng tôi thê thảm như vậy. Vì dự án hợp tác nên tôi chỉ có thể vay vốn để giải quyết cuộc khủng hoảng. Điều này liên quan gì tới tôi? Đây không phải lỗi của tôi. Tố gia đã nuôi cô nhiều năm như vậy, đúng là không bằng nuôi một con chó. Cô có tin cô dám chửi thêm một câu nữa, tôi sẽ nhổ đầu cô ra. Anh muốn làm gì? Đây là ngân hàng, xã hội pháp quyền, anh không thể đùa dẫn được. Sao vậy? Con chó điên này cắn người, tôi tự vệ cũng không được sao? Đúng vậy, tôi gặp qua anh rồi.
Anh là người ăn xin phải không? Thế thì sao? Ông là ai? Tên tôi là Trương Hải Dương. Theo tôi thấy, có lẽ hôm nay hai vị đến đây để vay tiền phải không? Không sai, sao vậy? Đi về nhanh đi. Anh không vay nổi đâu. Làm sao ông biết chúng tôi không thể vay được? Vì tôi là Trương Hải Dương, là giám đốc bộ phận tín dụng của ngân hàng Khánh Thị. Thế hôm nay tôi vay được thì sao? Và không chỉ một xu, mà là 100 triệu. Nếu anh có thể vay, giám đốc bộ phận tín dụng Trương Hải Dương, tôi nghỉ việc ngay lập tức. Nếu cậu tự tin như vậy, thì cậu có thể đóng gói đồ đạc và ra về ngay. Trương Hải Dương, nghe nói cậu ngông cuồng lắm nhỉ? Lấy tư cách là giám đốc tín dụng cấp cao, hô mưa gọi gió, thao túng cả thiên hạ. Anh Đường, tôi bị oan. Oan cái rắm. Đồ xem thường người khác. Cô Huyền Thu, một khách hàng lớn như vậy, làm sao cậu có thể làm mất lòng cô ấy? Khách hàng lớn là cô Huyền Thu. Anh Đường, anh có nhầm lẫn không? Cô ấy chỉ là cô tiểu thư thất thế, bị nhà họ Tố đuổi ra ngoài thôi mà. Làm sao có thể như thế được? Cậu đang chất vấn tôi sao? Không dám. Tôi tuyên bố ngân hàng Khánh Thị khai trừ tất cả các vị trí do Trương Hải Dương nắm giữ. Trương Hải Dương, lời thề của cậu đã trở thành sự thật. Bây giờ hãy thu dọn đồ đạc và cút khỏi đây. Đường tổng, anh không thể sa thải tôi được. Tôi vừa giúp ngân hàng chúng ta ký được một khoản vay khổng lồ, đến tận 20 triệu đấy. Là cho hai người họ vay hả? Đúng vậy. Hủy bỏ ngay lập tức. Hủy bỏ? Sao ông có thể hủy bỏ được? Tôi còn lấy một mảnh đất làm thế chấp. Sao lại không cho tôi vay tiền? Đất đai? Đất đai gì cơ? Không phải là mảnh đất của nhà xưởng cũ nát ở Nam Sơn Bình đấy chứ? Không được, đó là huyết mạch của nhà họ Tố đấy. Tố Huyền Thu, dù sao chị cũng là dòng máu của nhà họ Tố. Sao chị có thể đẩy nhà họ Tố vào bước đường cùng được chứ? Đường thủ phú, ông có thể giúp tôi được không? Lần này cứ cho họ vay đi. Họ thuộc diện thao tác sai quy định. Điều này không phù hợp với quy trình cho vay chính thức của ngân hàng chúng tôi. Chị thấy chưa, Tố Huyền Thu, tất cả chuyện này đều là tại chị cả. Ông nội bây giờ vì chuyện này mà tức đến hộc máu rồi. Em nói gì cơ? Ông nội sao rồi? Em nói nhanh lên, rốt cuộc ông nội sao rồi? Ông nội chỉ là vì khí huyết rối loạn dẫn đến tổn thương tim mà hôn mê bất tỉnh thôi. Nếu ông nội không bao giờ tỉnh lại nữa, thì tất cả mọi người sẽ hận chị thấu xương. Kể cả người bình thường vốn yêu thương, bảo vệ chị là cô út, cũng sẽ không nhìn mặt chị đến hết đời. Đến lúc đó, chị chính là tội nhân của nhà họ Tố. Cái đồ vô dụng nhà mày, lề mề chậm chạp kéo dài đến giờ. Ngay cả chuyện nhỏ thế này mày cũng không làm được. Ba, chuyện đã thành ra thế này rồi. Ba trách con cũng vô ích thôi. Vậy còn giấy tờ đất ở Nam Sơn Bình, chúng ta có lấy không? Lấy. Đây là thứ nhà họ Tố, nợ nhà họ Trương chúng ta, phải bằng mọi giá lấy về. Vậy lấy thế nào đây? Bằng cách nhẹ nhàng không được, thì phải dùng cách mạnh mẽ. Ba ơi, tại sao mẹ lại khóc buồn bã thế? Vì mẹ là một người rất coi trọng tình cảm. Cho dù tất cả người thân đều bỏ rơi mẹ, mẹ cũng không muốn bỏ rơi bất kỳ người thân nào cả. Vậy người như thế có tốt không? Tốt chứ. Nếu không có mẹ, có lẽ đến hôm nay ba vẫn chỉ là một kẻ ăn mày. Uyển Thu, muốn về thì về đi, đừng để bản thân phải hối tiếc. Nhưng mà không phải anh ghét ông nội sao? Anh thừa nhận anh không thích ông già đó, hoặc nói đúng hơn, anh không thích tất cả mọi người trong nhà họ Tố. Nhưng không còn cách nào khác, họ đều là người thân của em mà. Tiêu Thần, xin lỗi. Được rồi, đi nào. Tiền ngân hàng đã chuyển về rồi, trọn vẹn 100 triệu, đủ để em giúp Tố ra cứu vãn tình thế rồi. Dù em đưa ra quyết định gì, anh cũng sẽ ủng hộ em. Anh Tiêu ơi, có chuyện rồi. Sao vậy? Bách Thảo Đường Trương gia dẫn theo
Một đám đông kéo đến biệt thự Tố gia. Hắn ta là kẻ bán thảo dược, đến đó thì làm được gì? Anh Tiêu có lẽ không biết, Bách Thảo Đường Trương gia sau lưng đã làm một số kinh doanh không đứng đắn. Tố gia e rằng sẽ gặp rắc rối lớn rồi. Sao chỉ có mấy người các người? Kể từ khi chúng ta vay vốn thất bại, những người trong công ty này, người đi thì đi, người tản thì tản. Đi thì đi, đi hết đi. Những người này ấy, từng người đều là những kẻ bội tín bội nghĩa, chạy còn nhanh hơn cả thỏ. Đúng là một lũ hèn nhát. Được rồi, cứ để họ đi. Tình người là thế đấy, kẻ qua người lại tấp nập. Có lợi thì đến, hết lợi thì đi. Họ không có dẫm thêm một bước lên chúng ta đã là tốt lắm rồi. Hay cho câu kẻ qua người lại tấp nập, có lợi thì đến, hết lợi thì đi. Tôi nói nhà lão gia thật là nhìn thoáng quá đấy. Không biết thông gia đến thăm. Thất lễ rồi, khoan đã. Hai chữ thông gia này không thể nói bừa được đâu. Dù sao thì con trai nhà tôi và cháu gái vẫn chưa xác định chuyện kết hôn. Trương Thiên Hạo, con đã hứa với chú rồi mà. Dù thế nào đi nữa cũng phải cưới Thi Mạn nhà chú. Với tình cảnh hiện tại của Tố gia, ông nghĩ cái đứa con gái ngang ngược tùy hứng của ông có xứng với Trương gia chúng tôi không? Ông chủ Trương, hôm nay rốt cuộc có gì không? Xin cứ nói thẳng đi, vẫn là Tố lão gia minh mẫn đấy. Nói thật không giấu gì, hôm nay đến tìm ông là để đòi một thứ. Thứ gì? Một mảnh đất ở Nam Sơn Bình. Mơ đi. Vậy thì không còn cách nào khác rồi, tôi đành phải dùng biện pháp mạnh thôi. Dừng tay. Các người rốt cuộc muốn làm gì? Cô là Tố Uyển Thu của Tố gia. Cô ta sớm đã bị đuổi ra khỏi Tố gia rồi. Chị trở về lúc này là để xem trò cười sao? Tố gia sinh ra và nuôi dưỡng tôi, bây giờ Tố gia gặp khó khăn, sao tôi có thể khoanh tay đứng nhìn? Không ngờ Tố gia còn có người trọng tình trọng nghĩa như vậy. Con thấy chưa Thiên Hạo, người phụ nữ như thế này mới đáng để con cưới về nhà đấy. Nhưng mà xin lỗi, mảnh đất ở Nam Sơn Bình đó, nhà họ Trương này nhất định phải có được nó. Tôi ở đây có tất cả các hợp đồng nợ của chủ nợ của tập đoàn Tố Thị. Bây giờ nó đã chuyển sang tay tôi, không hơn không kém, vừa tròn 20 triệu. Chẳng phải chỉ là 20 triệu sao? Tôi trả. Chờ đã, còn nữa. Đây là phần lớn cổ phần của tập đoàn Tô Thị. Dù chẳng đáng giá gì, nhưng lại nắm giữ mạch máu của tập đoàn Tố Thị. Nói cách khác, tôi muốn tập đoàn Tố Thị sống, nó sẽ sống. Tôi muốn nó sụp đổ, thì nó nhất định phải sụp đổ. Trương Sâm Lâm, ông đây là muốn đẩy gia đình họ Tố chúng tôi vào đường cùng sao? Không phải tôi muốn nhắm vào Tố gia các người, mà là Tố gia các người nợ nhà họ Trương chúng tôi. Tố Trấn Quốc, ông còn nhớ thùng vàng đầu tiên khi ông lập nghiệp lúc còn trẻ là từ đâu mà có không? Tôi không biết. Ông đang nói gì vậy? Không biết. Vậy chúng ta đổi chỗ khác nhé. Ông nội. Tố Trấn Quốc, ông dựa vào vợ để leo lên, rồi nhẫn tâm bỏ rơi người vợ chung sống lâu năm, dốc hết tâm cơ cướp đi miếng đất ở Nam Sơn Bình. Đồ vong ơn bội nghĩa, chiếm chỗ người khác như anh. Đến lúc phải trả giá rồi. Sao chỉ có mình cô ở đây? Uyển Thu đâu? Tôi hỏi cô, Uyển Thu nhà tôi đâu? Tôi không biết. Thi Mạn. Thi Mạn, em đi đâu đấy? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tố gia đã xong đời rồi. Nếu anh muốn cứu Uyển Thu thì hãy đến Nam Sơn Bình đi, có lẽ vẫn còn kịp. Trương tổng, dù ông nội tôi có tội, ông ấy đã phải nhận
Sự trừng phạt thích đáng rồi. Tập đoàn Tố Thị là tâm huyết cả đời của ông ấy. Chúng tôi không cần nữa. Mảnh đất ở Nam Sơn Bình này chúng tôi cũng không cần nữa. Như vậy được chưa? Ban đầu tôi cũng nghĩ lấy lại mảnh đất ở Nam Sơn Bình là xong chuyện. Nhưng khi tôi thấy Tố Trấn Quốc sống tốt như vậy, tôi lại thấy bất bình cho em gái tôi, vì bị ông ta bỏ rơi mà phải chịu đựng ánh mắt lạnh lùng và lời đàm tiếu của mọi người, cuộc sống khó khăn, cuối cùng uất ức mà qua đời. Tôi thực sự thấy bất bình cho em gái tôi. Vậy rốt cuộc ông muốn gì? Rất đơn giản. Tôi muốn ông ta đi đời. Vợ của Tiêu Thần tôi, không ai được động vào cô ấy. Cậu là cái thá gì? Xử lý nó cho tôi. Thằng họ Tiêu kia, đừng động đậy. Rốt cuộc ông muốn làm gì? Buông vợ tôi ra. Có gì thì nhắm vào tôi đây. Được rồi. Cậu không phải rất giỏi đánh nhau sao? Chỉ biết đánh thì có ích gì? Ra ngoài lăn lộn phải có thực lực, phải có thế lực, phải làm những chuyện không thể công khai, có chút tiền trong tay, thuê vài tên đả thủ. Đây chính là thực lực và thế lực của ông sao? Đúng vậy, cậu có không? Tôi thì coi như có chút. Chỉ sợ nói ra sẽ dọa sợ ông. Tôi lại muốn biết cậu nói có là thật không? Nhưng cậu không có cơ hội này. Tôi vốn dĩ định lấy lại mảnh đất thuộc về Trương gia tôi, xử lý tên bạc tình Tố Trấn Quốc này. Nhưng mà hai người các người thật sự hiếu thuận, nhất định phải ngăn cản. Vậy thì không trách tôi được, chỉ đành tiến các người cùng nhau đi gặp Diêm Vương. Lên cho tôi. Long Vương, chúng tôi đến cứu ngài rồi. Những người này đều là người của cậu. Thực lực không phải là nuôi một đám tay sai vô dụng, càng không phải là nắm giữ một khẩu súng, làm những chuyện làm ăn phi pháp này. Cậu rốt cuộc là ai? Thiên Điện, Chí Tôn Long Vương. Tôi liều mạng với cậu. Ông nội ông không sao chứ? Đều là lỗi của ông nội. Ông nội đã trách nhầm cháu rồi. Ông nội tuổi đã cao rồi, nhiều chuyện rất dễ hồ đồ. Tố gia, sau này giao cho con. Hai đứa làm sao biết tôi gặp nguy hiểm? Ngài quên rồi sao? Đường Long là tai mắt của chúng ta. Tất cả mọi chuyện của ngài xảy ra ở đây, chúng tôi đều nắm rõ như lòng bàn tay.